Mấy vị tiểu đồng chí, xin chú ý vệ sinh công cộng. Cái gì? Vệ sinh công cộng? Ngươi là ai? Lão tử muốn làm gì? Cần ngươi tới dạy sao? Đúng vậy. Xin đừng khạc nhổ bừa bãi. Sao? Khạc nhổ bừa bãi phạm pháp sao? Lão tử cứ thích khạc. Ngươi tới cắn ta hả? Tới cắn ta đi. Chỉ cần không phạm pháp, lão tử muốn làm gì thì làm. Ngươi chỉ là một con đàn bà quét rác. Ngươi tưởng ngươi là ai? Lão tử không chỉ khạc nhổ bừa bãi, lão tử còn tiểu tiện đại tiện bừa bãi nữa. Ngươi cũng chỉ có thể trừng mắt nhìn. Khạc nhổ bừa bãi không phạm pháp. Ngọc La Sát, ty chủ đương nhiệm của Hình Thiên Ti, nhưng mạo phạm Hình Thiên Ti, đại ti mạnh, tội tử. Hình Thiên Ti, đại hạ Hình Thiên Ti, nắm giữ quyền chấp pháp tối cao, trên trừng vương hầu tướng soái, dưới chém yêu ma quỷ quái. Cho dù là đại hạ quốc chủ phạm tội, cũng phải bị họ thẩm phán. Nhưng ta chỉ vứt rác. Khạc nhổ, không cần họ đến bắt ta đâu. Bái kiến đại ti mạnh. Con đàn bà này lại là uy chấn đại hạ, quyền thế vô song. Diệp vô song, đại ti mạnh Hình Thiên Ti đại hạ. Hình Thiên Ti chủ, đại ti mạnh. Giờ ta không còn là đại ti mạnh. Đứng dậy đi. Hắc Sơn xã Đông Doanh lợi dụng lúc ngài ẩn cư, thâm nhập đại hạ, ở vùng Giang Nam này hoành hành bá đạo. Kính xin đại ti mạnh ra tay, tiêu diệt lũ gian tặc này, trả lại cho đại hạ một bầu trời trong sáng. Năm đó ta gia nhập Hình Thiên Ti là để tìm kiếm muội muội Hiểu Tuyết bị bọn buôn người bắt cóc. Sau đó tìm được Hiểu Tuyết và diệt trừ mọi tội ác trong đại hạ, mới chọn ẩn cư. Giờ muội muội ta đã gả vào nhà tốt, hiện tại an tâm dưỡng thai. Sao ta có thể phá vỡ cuộc sống yên bình này? Nhưng ngươi yên tâm, ta tuyệt đối không cho phép lũ giặc hoành hành ở đại hạ ta. Ta sẽ sắp xếp người giúp ngươi giải quyết lũ giặc Đông Doanh này. Vâng. Ngày mai là sinh nhật muội muội ta, nhớ tham dự tiệc sinh nhật. Ta sẽ tuyên bố một số việc. Đại ti mạnh yên tâm, La Sát nhất định đến đúng giờ. Ngày mai hãy sắp xếp cho ta tiệc sinh nhật của muội muội ta. Ngoài ra, Hắc Sơn xã không hiểu quy củ, phối hợp với Ngọc La Sát tiêu diệt chúng. Được, ta lập tức về Giang Thành. Lũ giặc Đông Doanh khốn kiếp thừa cơ hội xâm nhập, quấy nhiễu đại hạ ta, ta sao có thể ngồi yên nhìn được? Nhưng Hiểu Tuyết đang dưỡng thai, thời khắc mấu chốt, ta tuyệt đối không thể để nàng lo lắng sợ hãi. Cũng may nhà họ Cao đáng tin cậy. Lưu Phụng Mai, mẹ chồng Diệp Hiểu Tuyết. Diệp Hiểu Tuyết, em gái Diệp vô song. Tiện nhân, nước lạnh thế này, ngươi muốn ta bị đông cóng sao? Xin lỗi mẹ. Đi đường cũng không biết đi, hai cái chân này mọc cho vui sao? Nước nóng thế này, ngươi muốn làm bỏng ta sao? Mẹ, con vừa thử nước rồi, không nóng. Thứ tiện nhân này, con học được cách cãi lại rồi. Mẹ, chuyện gì vậy? Cao Khởi Thắng, chồng Diệp Hiểu Tuyết. Con trai, con nhỏ này lấy cho mẹ, nước rửa chân cũng không xong, nhìn xem, làm mẹ bỏng rồi. Alo. Được. Chuyện gì vậy? Cha con muốn dẫn con hồ ly tinh đó về. Biết rồi. Chuyện vừa rồi, nếu ngươi dám nói ra nửa lời, ta có cả trăm cách để lấy mạng con hồ ly tinh chị ngươi đó. Chồng, hôm nay sao về sớm vậy? Cao Hàn Văn, tổng đốc Giang Thành. Ngày mai muội muội của một nhân vật lớn sẽ tổ chức sinh nhật ở Thái Bạch Lâu Giang Thành.
Nhà họ Cao chúng ta đều được mời. Ngày mai các người phải ăn mặc chỉnh tề. Đặc biệt là Hiểu Tuyết, nhớ mặc bộ đồ đẹp nhất của con. Cha, thần bí vậy, là nhân vật lớn nào vậy? Bên phải quốc chủ, đỉnh lưu đế đô, dưới 1 người, trên vạn người. Thân phận cụ thể cha không tiện tiết lộ. Nhân vật đỉnh cao chỉ đứng sau quốc chủ đại hạ. Đúng vậy, có thể gặp được nhân vật lớn này là vinh hạnh cả đời của các người. Phụng Mai, tay bà làm sao thế này? Không sao, tôi vừa mới chuẩn bị nước rửa chân cho Hiểu Tuyết, hơi nóng một chút, con bé hắt cả vào người tôi. Không sao đâu. Hiểu Tuyết, sao em lại làm như vậy? Chị ơi, trước đây em dịu dàng ngoan ngoãn biết bao, hiểu chuyện đơn thuần. Sao từ khi đến Cao gia em lại bắt đầu dở chứng tiểu thư thế hả? Khởi Thắng cũng đừng quá chiều chuộng nó, đừng làm hư nó. Thôi được rồi, không sao, hơn nữa mẹ cũng không sao mà. Đừng trách Hiểu Tuyết, cô ấy đâu cố ý. Hơn nữa, vợ của tôi nhất định phải yêu thương chiều chuộng cả đời, sẽ không để cô ấy phải chịu uất ức. Hiểu Tuyết, trong thẻ đen này của chị có chút tiền lẻ, em cứ cầm lấy mà đưa cho mẹ chồng và Khởi Thắng tiêu. Bình thường em phải học cách quan tâm đến gia đình mình nhiều hơn. Vô Song tỷ, số tiền này em sẽ giữ hộ Hiểu Tuyết, phòng cô ấy tiêu hoang. Có cậu quản Hiểu Tuyết, tôi yên tâm rồi. La Sát tỷ, Đại Ti Mạnh e rằng sẽ không xuất sơn nữa. Thanh Loan, dưới trướng Ngọc La Sát. Phải làm sao đây? Chỉ một Hắc Sơn xã còn con, vốn không đáng lo ngại. Nhưng lần này, đằng sau Hắc Sơn xã không chỉ có bóng dáng của tứ đại gia tộc Đông Doanh, mà thậm chí còn có Kiếm Thánh Liễu Sinh Nhất Lang đứng sau thao túng. Ngoại trừ Đại Ti Mạnh, không ai có thể địch lại Liễu Sinh Kiếm Thánh. Đại Ti Mạnh khi còn nhỏ đã vô tình để lạc mất muội muội Diệp Hiểu Tuyết, sau đó gia nhập Hình Thiên Ti cũng là để tìm cô ấy. Bây giờ Diệp Hiểu Tuyết đã gả vào Cao gia phủ tổng đốc, còn đang mang thai nữa, để muội muội có được một cuộc sống bình yên, e rằng Đại Ti Mạnh sẽ không ra tay nữa. Cao gia phủ tổng đốc, Diệp Hiểu Tuyết đã gả cho con trai Cao Hàn Văn là Cao Khởi Thắng. Không sai, không được. Cao Khởi Thắng những năm đầu ở nước ngoài là vì tội cưỡng hại tập thể suýt vào tù, nhưng đã được Cao Hàn Văn bảo kê. Đại Ti Mạnh hồ đồ quá, sao có thể giao Hiểu Tuyết cho tên súc sinh đó chứ? Cái gì? Cuộc sống hôn nhân của Hiểu Tuyết tuyệt đối không giống như Đại Ti Mạnh miêu tả hạnh phúc mỹ mãn như vậy đâu, mà là rơi vào địa ngục trần gian. Thanh Loan, người mau đi điều tra một chút. Vâng. Y Đằng tiểu thư, tôi đã mang người tới. Y Đằng Huệ tử, công chúa tộc Y Đằng của Đông Doanh. Tốt lắm, quả là tuyệt sắc gia nhân. Ngày mai Kháo Sơn Vương Dương Lâm sẽ tổ chức tiệc sinh nhật tại Thái Bạch Lâu cho muội muội của một nhân vật tầm cỡ. Khi đó con trai ông ta Dương Gia Quân cũng sẽ đến. Hắc Sơn xã chúng ta muốn hợp tác với Dương gia, dựa vào hắn ta và sức ảnh hưởng của Kháo Sơn Vương thống trị Giang Thành, thậm chí thống trị toàn bộ 12 tỉnh Giang Nam. Dương Gia Quân thích nhất phụ nữ mang bầu xinh đẹp, hắn ta chắc chắn sẽ thích, sẽ không từ chối đâu. Được làm việc cho Y Đằng tiểu thư là vinh hạnh của Cao Khởi Thắng tôi. Tiểu Tuyết, tỷ tỷ phải rời khỏi Giang Thành là một việc lớn. Sau này muội phải tự chăm sóc bản thân thật tốt, phải đối xử tốt với mẹ chồng và chồng. Cuộc sống hạnh phúc không dễ có được, nhất định phải biết trân trọng. Ngày mai nhớ Y Đằng tiểu thư vậy. Tỷ tỷ đừng đi. Thực ra Cao Khởi Thắng là một tên súc sinh, hắn ta luôn ngược đãi tôi, bây giờ còn muốn bán thân tôi để lấy lòng bọn chúng. Cả nhà bọn chúng đều thông đồng với giặc phản quốc. Chúng ta còn trông cậy vào cô ta để hầu hạ Dương thiếu. May mà ngươi chưa gửi tin nhắn đi, nếu không thi thể của chị gái ngươi ngày mai sẽ bị treo trên thành hào mất. Đưa cô ấy xuống đi. Đi. Ta đã từ biệt Hiểu Tuyết rồi, sau này xin nhờ các ngươi chăm sóc cô ấy cho tốt. Đại Ti Mạnh cứ yên tâm, Cao gia chúng tôi dù có phải liều mạng cũng sẽ bảo vệ tốt. Tiểu thư Hiểu Tuyết có người chồng tốt như Khởi Thắng và mẹ chồng tốt như Phụng Mai, ta cũng yên tâm ra đi.
Điều tra thế nào rồi? Sau khi Diệp Hiểu Tuyết gả vào Cao gia, không hề được sống hạnh phúc. Như lời Đại Ti Mạnh nói, ngược lại, cô ấy mỗi ngày đều bị Cao Khởi Thắng và Lưu Phụng Mai, hai kẻ xúc sinh đó, thay phiên nhau ngược đãi. Tên Cao Khởi Thắng này còn đăng video bạo hành Diệp Hiểu Tuyết lên trang web đen để kiếm lời. Cái gì? Đây là bằng chứng video tôi lấy được từ web đen. Ngoài ra, Cao Khởi Thắng còn lén lút cấu kết với Hắc Sơn xã. Tiền sinh hoạt phí hàng tháng Đại Ti Mạnh gửi cho Hiểu Tuyết đều bị hắn đưa cho Hắc Sơn xã, trở thành quỹ tội phạm. Thật không thể chấp nhận được. Phải nói sự thật cho Đại Ti Mạnh biết. Không ổn rồi. Đại Ti Mạnh sắp lên máy bay đến biên giới. Ngay cả tiệc sinh nhật của Diệp Hiểu Tuyết cũng không đến được. Cô ấy bảo tôi gửi lời chào tạm biệt cuối cùng đến người. Đại Ti Mạnh định là sau khi bình định người đông doanh sẽ hoàn toàn lui ẩn, ngay cả số điện thoại cũng hủy rồi. Nhưng Hắc Sơn xã bây giờ không phải hạng tầm thường, chỉ có cô ấy mới giải quyết được. Hơn nữa, còn Hiểu Tuyết nữa. Cô ấy phải làm sao? Mau đến sân bay với tôi, đuổi theo Đại Ti Mạnh. Y Đằng tiểu thư, sao cô lại đến đây? Dương Gia Quân, con trai Dương Lâm. Nếu cha tôi biết tôi qua lại với các người thì ngày mai ông ấy sẽ phế tôi mất. Không phải đến để bàn bạc với Dương thiếu ra sao? Cậu thật sự cam tâm sống dưới cái bóng của Kháo Sơn Vương sao? Dương thiếu gia, Hắc Sơn xã chúng tôi muốn hợp tác với cậu. Chúng tôi sẵn lòng giúp cậu trở thành Kháo Sơn Vương mới. Cha tôi là vua của thế lực ngầm 12 tỉnh Giang Nam, cũng là cao thủ cấp tông sư của đại hạ. Đằng sau tôi là Liễu Sinh kiếm thánh. Ngoại trừ Đại Ti Mạnh đã mất tích, không ai ở đại hạ địch nổi. Cậu hợp tác với chúng tôi sẽ nhanh chóng thay thế hắn, trở thành Kháo Sơn Vương mới. Và lại, ta biết Dương thiếu thích mỹ nữ mang bầu. Đây là thứ ta chuẩn bị cho Dương thiếu, món tráng miệng trước bữa ăn. Vụ này tôi làm. Mẹ, con trai, mọi việc đã xong chưa? Sao con lại mang con tiện nhân này về nữa? Tiểu thư Y Đằng rất hài lòng với con. Bây giờ con đã là người của Hắc Sơn xã rồi. Còn con tiện nhân này chỉ còn thoi thóp tìm chỗ nào đó chôn đi cho rồi. Thật xui xẻo. Con trai, mẹ thấy con tiện nhân này vẫn còn thoi thóp bán nó cho lão đại Hắc Sơn xã. Mẹ vẫn là mẹ sáng suốt. Cô đó cứ coi như là vì Cao gia chúng ta mà cống hiến. Đợi khi cô lên đường rồi, tôi sẽ cho chị của cô xuống bầu bạn với cô để tỏ lòng biết ơn. Cô thấy thế nào? Đại Ti Mạnh, máy bay đã chuẩn bị xong, mời ngài lên máy bay khởi hành. Dạo này không biết sao nữa, cứ bồn chồn lo lắng, luôn cảm thấy có chuyện lớn sắp xảy ra. Hiểu Tuyết vẫn bình an, Hắc Sơn xã thì có Kháo Sơn Vương cùng Ngọc La Sát dọn dẹp, biên giới đại hạ càng cần ta hơn. Khoan đã, Ngọc ty chủ, sao cô lại đến đây? Ta đến lấy mạng chó của ngươi. La Sát, ngươi làm gì vậy? Ta làm gì sao? Đại Ti Mạnh, ngươi tự tay đẩy em gái mình xuống vực sâu. Ta đến đây để trả thù cho cô ấy. Trước tiên chém Cao Hàn Văn, rồi chém Cao Khởi Thắng, cuối cùng diệt cả nhà họ Cao, mới có thể nguôi ngoai mối hận trong lòng ta. Cô đang nói nhảm gì vậy? Hiểu Tuyết ở Cao gia rõ ràng rất hạnh phúc. Hạnh phúc? Ngươi nhìn cho rõ đi. Không thể nào. Sự thật bày ra trước mắt, còn gì là không thể. Tên xúc sinh Cao Khởi Thắng đó coi em gái ruột thịt của ngươi như nô lệ. Ngươi nghĩ rằng gả cô ấy vào Cao gia là để cô ấy có cuộc sống hạnh phúc sao? Nhưng thực tế là đẩy cô ấy xuống 18 tầng địa ngục. Rốt cuộc là chuyện gì? Thuộc hạ thực sự không biết gì cả.
Tên xúc sinh Cao Khởi Thắng, trở về ta nhất định lột da rút gân hắn. Đại Tim Mạnh, vừa nhận được tin Diệp Hiểu Tuyết bị Cao Khởi Thắng và Y Đằng Huệ Tử bắt đi, không rõ tung tích. Cái gì? Hiện tại Cao Khởi Thắng và Y Đằng Huệ Tử đang trên đường đến Thái Bạch Lâu tham gia yến tiệc. Yến tiệc Thái Bạch Lâu là do Kháo Sơn Vương sắp xếp, nhưng Kháo Sơn Vương và Y Đằng Huệ Tử không có nửa điểm giao tình, trái lại là kẻ thù không đội trời chung. Bọn chúng đến đó e rằng có âm mưu khác. Dù thế nào đi nữa cũng phải tìm em gái tôi trước. Hắc Sơn xã cũng nhất định phải bị tiêu diệt. Còn tên Cao Khởi Thắng đó tôi sẽ tự tay xử lý. Sinh tử ấn nắm giữ quyền hành hình thiên ti, định đoạt sinh tử thế nhân. Phượng huyết kiếm thiết lập võ lực hình thiên ti, chém hết thảy tội nghiệt. Kim lũ y thể hiện uy nghi hình thiên ti, trấn áp tà ma quỷ quái. Cung nghênh Đại Tim Mạnh về vị trí. Sau này còn cần Vương tổng để mắt giúp đỡ. Nhất định. Cao Khởi Thắng lại gia nhập Hắc Sơn xã, con trai tổng đốc vốn đã thân phận tôn quý, hôm nay lại là khách quý của Hắc Sơn xã. E rằng chưa tới 10 năm nữa toàn bộ Giang Thành đều sẽ mang họ Cao, còn hơn cả Giang Thành. Hắc Sơn xã bá khí vô song, e rằng sau này 12 tỉnh Giang Nam đều sẽ mang họ Cao. Gần đây tôi nhận được một vụ làm ăn lớn, mong hai vị huynh đệ chiếu cố nhiều hơn. Quan hệ qua lại thôi, đó là điều đương nhiên. Con trai Triệu Thiên Lâm, bá chủ Nam Thành. Đây chẳng phải là Hàn Tam Thiên, thủ phú Đông Thành sao? Hàn Tam Thiên, thủ phú Đông Thành. Triệu Thiên Lâm, bá chủ Nam Thành. Hà Trường Phong, tổng sư Tây Thành sao? Hà Trường Phong, tổng sư Tây Thành. Chào Cao thiếu. Chào Cao phu nhân. Đông Thành, Nam Thành, Tây Thành là ba thế lực đứng đầu 12 tỉnh Giang Nam. Ba vị là đầu rồng của mỗi thành. Giang Thành chúng tôi chỉ là hạng bét. Ngay cả cha tôi đến đây gặp ba vị cũng phải cung kính. Hôm nay sao lại ngược lại thế này? Cao thiếu gia nhập Hắc Sơn xã, hiện giờ đã là nhân trung chi long rồi. Hắc Sơn xã thế nhưng chỉ đứng sau Kháo Sơn Vương, một mình xưng bá 12 tỉnh. Chúng tôi so với những thế lực khổng lồ này chẳng đáng gì. Cao thiếu nói đùa rồi. Bây giờ chính là 12 tỉnh Giang Nam, tất cả bá chủ ở đây đều phải cung kính vấn an ngài một tiếng. Con trai, bây giờ con thật là oai phong, bán đi con tiện nhân đó, đổi lấy cơ hội làm người trên người, thật sự rất đáng giá. Con làm việc cho Y Đằng tiểu thư là vinh hạnh của con. Ngày sau Hắc Sơn xã quét ngang Giang Nam, ngay cả cha con cũng phải xách giày cho con. Lão già cha con thông đồng với con hồ ly tinh đó, đó là đáng đời hắn. Chỉ tiếc là Diệp Vô Song kia cũng tiền của ba con rồi bỏ trốn. Nếu không thì con cũng đóng gói bán cho bọn họ, đưa cô ta đi làm bạn với Diệp Hiểu Tuyết. Cao Khởi Thắng, nói ra tung tích của em gái tôi, nếu không nhất định sẽ cho ngươi lên đường không có chỗ chôn. Ngươi vậy mà còn dám đến đây, tại sao tôi không thể đến? Bữa tiệc hôm nay vốn là Kháo Sơn Vương, tiệc mời những nhân vật lớn, cái loại người thường như ngươi. Cho dù là chồng tôi có đưa thiệp mời cho ngươi, ngươi cũng không có tư cách bước vào cửa này. Thiên hạ rộng lớn này không có nơi nào Diệp Vô Song ta không thể đến. Nể mặt Cao Hàn Văn, tôi không muốn ra tay. Con đường sống duy nhất của các ngươi là giao ra tung tích của em gái tôi, lấy cha con ra dọa con kìa. Bây giờ tôi là người của Hắc Sơn xã, cho dù ba tôi đích thân đến, ông ấy cũng không làm gì được tôi. Thông địch phản quốc, tội chồng thêm tội. Thôi đi, đồ nhà quê tầm thường như ngươi, hạ tiện vô sỉ, cám dỗ chồng tôi, còn mượn oai hùng để xét xử con trai tôi. Ta thấy ngươi là đầu óc hỏng rồi phải không? Ta muốn xét xử ai chỉ là chuyện một câu nói, không cần dựa vào bất cứ ai. Cô ta diễn đến nghiện rồi. Ngươi muốn xét xử ai thì xét xử. Ngươi tưởng ngươi là Hình Thiên Ti sao? Hắc Sơn xã hiện nay đang thống trị Giang Thành, con trai tôi có thể gia nhập, đó là vinh hạnh của nó. Kể cả chồng tôi, Giang Thành tổng đốc đến cũng không dám động đến nó. Còn ngươi ở đây khô môi múa mép, leo lên cành cao của chồng tôi còn chưa tìm ngươi tính sổ đâu. Vốn nghĩ rằng
Ngươi cầm tiền bỏ chạy là xong. Hôm nay vậy mà còn dám xuất hiện, thật là tự tìm đường tử. Ta có thể xuất hiện ở đây là đã chừa cho các ngươi con đường sống cuối cùng rồi. Còn không biết điều, các ngươi mới là tự tìm đường tử. Hôm nay là yến tiệc của người có máu mặt. Người đến đều là danh gia vọng tộc. Người đàn bà này là cảm thấy chúng ta hôm nay không dám ở đây động thủ lấy mạng người nên mới ngông cuồng như vậy. Nhưng người thường như cô ta làm sao hiểu được kẻ có địa vị cao muốn diệt trừ một người là không cần dùng đao. Danh lợi và quyền thế mới là công lý chính nghĩa. Ta muốn diệt trừ ngươi, thậm chí sẽ không làm bẩn tay ta. Hay cho danh lợi quyền thế chính là chính nghĩa công lý. Ngươi hãy giơ tay lên, diệt ta thử xem. Ngươi cái đồ thôn nữ diễn nghiện rồi. Không có sự che chở của cha ta, ngươi chẳng là cái thá gì. Mẹ ta thế nhưng là phu nhân của Giang Nam Tổng đốc, ngồi trên đỉnh cao quyền lực. Bà ấy diệt ngươi còn chẳng cần chớp mắt. Ngươi muốn xem, vậy thì ngươi hãy nhìn cho rõ ràng. Ta muốn diệt trừ ngươi chỉ là chuyện một câu nói thôi. Các vị đang ngồi đây, người đàn bà này phu bày dáng dâm, hạ tiện vô sỉ, cám dỗ chồng tôi. Hôm nay còn đến đây gây rối tại yến tiệc của các nhân vật lớn. Này, tôi lấy danh nghĩa phu nhân tổng đốc xét xử ngay tại đây. Giang Thành đệ nhất dâm phụ, tôi không chỉ muốn cho cô ta thân bại danh liệt, không được lên đường tử tế. Mọi người thấy thế nào? Xét xử cô ta, xét xử cô ta. Ta chưa bao giờ cần sự che chở của Cao Hàn Văn. Cái gọi là xét xử của ngươi trong mắt ta chỉ là trò hề nhảy nhót. Ai dám cùng Lưu Phụng Mai đứng cùng một chỗ tự gánh lấy hậu quả. Ngươi cái đồ tiện nhân, vốn dĩ chỉ là một con nhỏ nhà quê, không có sự che chở của cha ta, ngươi chỉ có thể làm bạn với thùng rác. Còn về đứa em gái của ngươi, cũng là một kẻ hạ tiện. Ta vốn định cho nó ở Cao gia làm nô làm tỳ cho ta, nhưng nó quá vô dụng, ngay cả làm nô làm tỳ cho Cao gia cũng không xứng. Cao Khởi Thắng dám sỉ nhục muội muội ta thêm một câu nữa. Tử, con tiện nhân, cuồng ngạo như vậy, còn dám đánh con ta, dâm phụ nhà ngươi, phá hoại gia đình người khác, còn dám ra tay với nạn nhân. Nếu không xét xử kẻ này, thiên lý ở đâu, chính nghĩa ở đâu? Hôm nay chính là tiệc của các nhân vật lớn, không thể để người đàn bà này làm ồ ế nơi này. Ủng hộ phu nhân tổng đốc, chính nghĩa tất thắng, công lý tất thắng, để cho Giang Thành đệ nhất đát kỷ này bị trừng phạt nghiêm khắc. Xét xử cô ta đi, xét xử cô ta, xét xử cô ta. Thấy chưa? Đây chính là năng lực của phu nhân tổng đốc. Ngươi không chỉ câu dẫn chồng ta, còn đem cái thứ tạp chủng Diệp Hiểu Tuyết kia đưa vào Cao gia chúng ta, khiến Cao gia chúng ta gà bay chó sủa. Hôm nay ta không chỉ muốn ngươi lên đường, mà còn muốn đóng ngươi vào cột nhục hình, chịu hết thảy nhục mạ, bỏ mạng trong thân bại danh liệt. Tôi đại diện cho giới thượng lưu thương giới Giang Thành, ủng hộ phu nhân tổng đốc. Người đàn bà như vậy lăng loàn vô sỉ, nên bị dìm lồng heo, lấy đó làm gương. Ta đại diện Giang Thành, tất cả các hào môn thế gia ủng hộ tổng đốc phu nhân. Ngâm lồng heo cũng không đủ để trừng phạt ả, tốt nhất là đánh gãy tay chân của ả để ả khỏi chạy trốn. Tôi đại diện giới danh tiếng Giang Thành, ủng hộ tổng đốc phu nhân. Loại người như ả, đồ không biết liêm sỉ, lấy mạng ả còn chưa đủ, hãy cùng nhau nguyền rủa ả không được siêu sinh, kiếp sau đầu thai làm chó. Ủng hộ tổng đốc phu nhân, ủng hộ tổng đốc phu nhân, ủng hộ tổng đốc phu nhân. Ta muốn xét xử ngươi, thậm chí không cần mở miệng, chỉ cần động ngón tay út của ta cũng đủ để nghiền nát ngươi thành cho bụi. Ta chỉ nghe thấy một lũ ếch ngồi đáy giếng đang kêu ồm ộp. Đằng sau mẹ ta là trời Giang Thành, trời sắp sập rồi. Ngươi còn giả vờ cái gì? Đằng sau ta là trời Đại Hạ, còn nhà họ Cao các ngươi quả thật là chọc thủng trời. Cái gọi là danh gia vọng tộc Giang Thành chẳng qua chỉ là một bãi bùn nhão, hôi thối không chịu nổi. Chỉ bằng bọn chúng mà cũng dám động đến ta. Sắp lên đường đến nơi rồi mà còn dám mạnh miệng. Người đâu? Tổng đốc phu nhân, Cao thiếu, hai vị có gì căn dặn? Với thân phận tổng đốc phu nhân, ta tuyên bố xét xử ả. Tiện nhân không biết liêm sỉ này, ta muốn các ngươi đánh gãy tứ chi của ả, cắt lưỡi ả, rồi nhốt vào lồng heo, ném xuống sông cho cá tôm ăn. Vâng. Trong địa phận Đại Hạ, chỉ có Hình Thiên Ti mới có quyền xét xử. Lưu Phụng Mai ngươi không có bản lĩnh đó. Tổng đốc phu nhân đứng trên đỉnh cao Giang Thành, lời của bà ấy còn có trọng lượng hơn cả Hình Thiên Ti Giang Thành. Con đàn bà này điên rồi, bắt đầu nói nhảm rồi. Thôi, chắc là sợ quá
Nên bị điên rồi. Thôi, nhét cô ta vào lồng heo đi. Lúc ném thì ném xa một chút. Đừng để cô ta làm ô nhiễm nước Giang Thành. Động thủ. Dừng tay. Ba, vừa rồi người đàn bà này lấy danh ba làm càn làm quấy ở đây, nói muốn bãi chức của ba, còn nói muốn lấy đầu của ba nữa. Đáng lẽ là chuyện nhà không nên nói ra ngoài, nhưng người đàn bà này cứ nhất quyết mượn oai hùng của ông. Vậy thì đừng trách tôi ra tay tàn độc. Tôi đã tuyên bố trước mặt mọi người là sẽ cho người đàn bà này ngâm lồng heo rồi. Đồ ngu xuẩn, nghịch tử. Chuyện này, ông ta điên rồi. Diệp tiểu thư, Lưu Phụng Mai và Cao Khởi Thắng tự tìm đường tử, nhưng có thể nể mặt tôi bao nhiêu năm nay, tận tâm tận lực, tha cho bọn họ một mạng không? Ta đã cho bọn họ cơ hội rồi. Bản thân chúng không biết trân trọng. Ngươi tự lo liệu đi. Cha, đàn bà này đúng là hồ ly tinh mà. Ngươi quỳ xuống với cô ta làm gì? Nghiệt xúc. Con trai, ngươi biết cái gì chứ? Hôm nay ngươi gây chuyện động trời rồi. Ta cho ngươi 5 giây nói ra chỗ của Diệp Hiểu Tuyết, rồi tự chặt 2 chân để tỏ lòng sám hối. Nếu không, Cao gia ta hôm nay sẽ gặp đại họa diệt môn. Ta nói cho ngươi biết, ngươi điên rồi sao? Vì con tiện nhân này lại dám ra tay với chính con trai ruột của mình. Cha, sao cha còn diễn với đàn bà này nữa? Mà diễn cũng giống thật đấy. Nếu không biết lai lịch của đàn bà này, ta còn tưởng ta là nhân vật tầm cỡ nào đó. Ngươi im miệng cho ta. Ngươi mau im miệng cho ta. Hôm nay ta phải diệt trừ tên nghịch tử này. Hắc Long vệ, súc sinh nhà ngươi thật sự đã gia nhập Hắc Sơn xã rồi sao? Lui xuống. Tôi đã gia nhập Hắc Sơn xã thì đã sao? Tuy Hắc Sơn xã là thế lực đông doanh, nhưng ở đại hạ này làm ăn đều hợp tình hợp lý. Có gì mà không thể gia nhập? Hợp tình hợp lý chỉ là cái cớ thôi. Hắc Sơn xã ở đại hạ lấy mạng người phóng hỏa, trộm cắp cổ vật, buôn người, buôn bán nội tạng, không biết bao nhiêu người vì thế mà chịu thiệt hại. Ai gia nhập Hắc Sơn xã, kẻ đó chính là bán nước. Tội đáng Chu Di. Người tưởng ngươi là ai? Còn Chu Di thật sự coi mình là người của Hình Thiên Ti rồi sao? Chẳng lẽ là lúc ở trên giường với cha tôi, lúc cao hứng nhập tâm quá đấy hả? Ngươi im miệng cho ta. Người đâu? Bắt tên nghịch tử này lại. Ta muốn tự tay chặt đôi chân chó của nó. Giang Thành tổng đốc cũng chỉ đến thế mà thôi. Bây giờ tôi không chỉ là người của Hắc Sơn xã, mà còn có Kháo Sơn Vương chống lưng. Ai dám động vào tôi? Kháo Sơn Lạnh, sao lại ở chỗ ngươi? Đây chính là tín vật của Kháo Sơn Vương. Tôi đã làm một việc lớn cho Y Đằng tiểu thư, lôi kéo được con trai của Kháo Sơn Vương là Dương thiếu gia. Hiện giờ Kháo Sơn Vương, Hắc Sơn xã là hai thế lực đồng minh chặt chẽ. Có hai đại nhân vật khổng lồ nắm giữ 12 tỉnh Giang Nam chống lưng cho tôi. Cha không động vào tôi được đâu. Ngươi, không ngờ Dương Lâm cũng sinh ra một đứa con bất hiếu. Ngay cả con trai của ông ta cũng đầu quân cho Hắc Sơn xã. Tên của Dương thiếu gia là thứ mà ngươi có thể gọi thẳng ra sao? Đừng tưởng có cha ta chống lưng cho ngươi là ngươi có thể làm càn. Ta có Kháo Sơn Lạnh, muốn diệt ngươi bất quá chỉ là chuyện vặt. Cung manh Kháo Sơn Lạnh, cầm lông gà làm lạnh tiễn. Ngươi đổ thứ có mắt như mù. Đây chính là tín vật của Kháo Sơn Vương. Con trai ta nắm giữ lệnh bài này, cho dù là lão công của ta cũng phải quỳ xuống cho nó. Không sai, có Kháo Sơn Lạnh này, toàn bộ 12 tỉnh Giang Nam đều phải phục phục. Ngươi không phải nói chỉ có người của Hình Thiên Ti mới có thể xét xử ngươi sao? Bây giờ ta sẽ dùng Kháo Sơn Lạnh này hiệu lệnh 12 tỉnh Giang Nam, tất cả ti chủ cùng nhau xét xử ngươi. Như thế nào, nghịch tử? Kháo Sơn Lạnh hóa ra được dùng như thế này, mở mang tầm mắt rồi. Muốn bọn họ xét xử ta, khuyên ngươi nhanh lên, nếu không đợi đến lúc khai tiệc thì sẽ không còn cơ hội nữa. Lần đầu tiên thấy người vội muốn lên đường như vậy. Được thôi, ta sẽ thành toàn cho ngươi. Nói trước nhé. Đừng nói chỉ là 12 tỉnh Giang Nam, Hình Thiên phân ti, ngay cả Hình Thiên tổng ty ở đế đô cũng không thể xét xử ta. Mày khoác lác. Phương ty chủ Hình Thiên ti Giang tỉnh. Kháo Sơn Lạnh vừa ra, quả nhiên bất phàm. 12 ty đều đã đến đông đủ. Kháo Sơn Vương tung hoành hắc bạch, độc bá Giang Nam, tự nhiên có quyền này. Cao thiếu, bây giờ dùng quyền thế đỉnh cao áp chế tiện phụ nhà quê này, có phần nào dùng cao xạ pháo bắn mũi. Chư vị đến thật đúng lúc.
Bây giờ ta sẽ dùng kháo sơn lệnh này hiệu lệnh mọi người xét xử tiện nhân này, xử nàng ta bỏ vào lồng heo, chặt 4 chi. Trọng hình như vậy. Phạm tội gì? Tiện nhân này quấy rối yến tiệc, có tính là trọng tội không? Yến tiệc hôm nay là do Kháo Sơn Vương chuẩn bị cho vị đại nhân vật của Hình Thiên Tổng Ty. Nếu cô ta dám quấy rối hội trường, đắc tội với vị vạn người kính ngưỡng kia, quả thực tội đáng xử tử ngàn lần. Các ngươi chắc chắn muốn lấy mạng ta. Toàn bộ đại hạ không ai Hình Thiên Ty chúng ta không thể lấy mạng. Quay đầu lại, chịu xét xử. Nếu ta quay đầu lại thì sẽ trị tội các ngươi. Nực cười, ta bảo ngươi quay đầu lại là cho tên tội phạm ngươi một cơ hội. Khoan đã, vị đại nhân vật đó hôm nay đã đến. Mặc dù bà ấy thiết diện vô tư, nhưng thưởng phạt phân minh. Ta khuyên ngươi vẫn nên ngoan ngoãn nhận tội. Chúng ta đều sẽ cho ngươi một con đường sống. Nếu chống đối pháp luật, đừng trách ta ra tay tàn nhẫn. Ta thấy tiện nhân đó sợ rồi, ngay cả đầu cũng không dám quay lại. Ta vẫn thích ngươi, vẻ kiêu ngạo vừa rồi. Phương ty chủ, ta khuyên chư vị mau chóng rời đi, đừng có theo tên nghịch tử của ta ở đây quấy rối. Cao Hàn Văn, ngươi thân là tổng đốc của một thành, lại dám cấu kết với tội nhân. Cẩn thận cái mũ quan của ngươi đấy, không giữ được đâu. Ta chính là vì mũ quan của chư vị mới khuyên mọi người rời đi. Thật nực cười. Ta lấy danh nghĩa Giang Tỉnh Hình Thiên Ty chủ mệnh lệnh ngươi quay đầu lại. Ta lấy danh nghĩa Đông Tỉnh Hình Thiên Ty chủ, ta lấy danh nghĩa ty chủ của Nam Tỉnh Hình Thiên Ty, ta lấy danh nghĩa Tây Tỉnh Hình Thiên Ty chủ mệnh lệnh ngươi quay đầu lại. Che che giấu giấu hành vi của kẻ tiểu nhân, ta muốn xem thử ngươi có gì không thể để người khác thấy. Nếu đã như vậy, vậy thì theo ý ngươi. Bái kiến đại ti mạnh. Cô ta, tại sao bọn họ đều quỳ xuống vậy? Bởi vì 12 tỉnh Giang Nam Hình Thiên Ty chủ cộng lại cũng không dám chọc giận Diệp tiểu thư. Sàng ngôn, ta lấy danh nghĩa Kháo Sơn Vương hiệu lệnh tất cả các ngươi xử quyết dân phụ này, để ả ta lên đường không có chỗ chôn. Kháo Sơn lệnh không phải dùng như vậy. Quyền lực như thế sao có thể để súc sinh nắm giữ? Đây là sinh tử ấn. Sinh tử ấn này là tín vật quyền lực của Hình Thiên Ty, định đoạt sinh tử của người đời, định đoạt sinh tử của thế nhân. Đây là thần khí trấn quốc. Thần vật này cùng biến mất với đại ti mạnh, sao lại ở trong tay cô ta? Sinh tử ấn là tín vật tối cao của Hình Thiên Ty, kim ấn này chỉ là giống nhau thôi, nhất định là giả. Đúng vậy, có mắt như mù. Sao có thể như vậy? Quyền lực của Kháo Sơn Vương vốn dĩ là do đại ti mạnh ban cho, mà Kháo Sơn lệnh ở trước sinh tử ấn vốn chỉ là thứ yếu. Giờ sinh tử ấn đã xuất hiện, Kháo Sơn lệnh tự khắc phải thần phục. Đúng vậy, Kháo Sơn Vương là do đại ti mạnh sắp đặt để quản lý trật tự âm phủ. Kháo Sơn lệnh này gặp phải sinh tử ấn, đúng là chỉ có thể thần phục. Chẳng lẽ sinh tử kim ấn trong tay cô ta là thật? Nếu sinh tử ấn trong tay cô ta là thật, vậy chẳng phải cô ta chính là đại ti mạnh trong truyền thuyết sao? Khó trách 12 ty chủ đều quỳ lại thần phục. Nể tình các ngươi bị gian nhân mê hoặc, ta sẽ không trị tội các ngươi. Mau chóng trở về cung, mỗi người an phận thủ thường. Vâng. Không, không thể nào. Tiện nhân này sống ở tầng lớp thấp nhất, sao có thể có quan hệ với đại ti mạnh, người đứng trên vạn người được chứ? Đến nước này rồi, ngươi vẫn chưa tỉnh ngộ sao? Ngươi thật sự muốn hại cả nhà họ Cao chúng ta bị diệt môn sao? Ngươi mới cam tâm sao? Ta là ai không quan trọng, quan trọng là sinh tử kim ấn, quản chuyện sinh tử, định tội thiên hạ. Ở trong đại hạ này, bất kể là ai, chỉ cần phạm tội đều phải bị ta thẩm phán. Bất kể là vương hầu tướng soái cũng khó thoát chế tài. Nàng quả nhiên là đại ti mạnh. Vừa rồi những gì chúng ta làm đã mạo phạm đại hạ, mạo phạm nhân vật đỉnh cao, mạo phạm đại ti mạnh, đồng nghĩa với mạo phạm quốc chủ, là tội đại nghịch, phải tru di cửu tộc đấy. Sàm ngôn, con tiện nhân muội muội của Diệp Vô Song gả vào Cao gia chúng ta nhiều năm rồi. Nếu nàng thật sự là đại ti mạnh, thì Cao gia chúng ta sao có thể bị vây khốn ở Giang Thành
sớm đã ở đế đô, Hồ Phong Hoán Vũ rồi. Mẹ tôi nói đúng, người như Đại Ti Mạnh trí cao vô thượng, sao có thể là loại nhà quê này, còn gả muội muội vào Cao gia chúng ta. Hơn nữa, Đại Ti Mạnh mất tích nhiều năm như vậy, nàng chỉ là trông giống một chút thôi, sau đó tìm một cái có thể hút từ ấn vỡ, ở đây biểu diễn một màn trò hề tạp kỹ mà thôi, còn dám ở đây mạo danh Đại Ti Mạnh. Lên đường đến nơi rồi, còn ngu xuẩn đến cùng cực. Ta không lấy sinh tử ấn ra là nể mặt ngươi, muốn cho con trai ngươi và Cao gia cơ hội cuối cùng. Không ngờ chúng là không thấy quan tài không rơi lệ. Xin Đại Ti Mạnh tha thứ. Ta thấy không thấy quan tài không rơi lệ là ta mới đúng. Vì gây chuyện mà dám mạo danh Đại Ti Mạnh, ngươi là tự tìm đường tử. Ta khuyên ngươi bây giờ quay đầu còn kịp, quỳ xuống thần phục, rồi tự tay diệt trừ con tiện nhân này. Nếu không, đừng trách ta đại nghĩa diệt thân. Nghiệt xúc, sự ngu xuẩn của ngươi đã đẩy Cao gia xuống vực sâu. Bây giờ mau quỳ xuống, tự đoạn tứ chi, cúi đầu thần phục, nói ra tung tích của Hiểu Tuyết. Nếu Diệp Hiểu Tuyết còn sống, có lẽ còn một tia hy vọng, ta có thể bảo vệ ngươi và Cao gia. Nếu không, ngươi, ta, còn có những người này, dù địa vị cao đến đâu, quyền thế lớn đến đâu, đều sẽ tan thành mây khói. Cha mệt không? Còn diễn cái gì nữa? Người đàn bà này vì gây chuyện mà dám mạo danh Đại Ti Mạnh, đợi Kháo Sơn Vương và nhân vật lớn của Hình Thiên Ti đến, ta thấy tan thành mây khói chính là các ngươi. Cao Hàn Văn, ngươi có phải mù mắt rồi không? Bỏ lỡ tiền đồ rộng mở, cứ phải bám theo con tiện nhân này ở đây nhảy dựng lên như thằng hề. Ngươi không cảm thấy khôi hài sao? Diệp Hiểu Tuyết cái con tiện tỷ đó tối qua đã bị ta tiễn đi rồi. Trước khi đi, nó vẫn còn thoi thóp, mối quan tâm duy nhất chính là tỷ tỷ ngươi đấy. Súc sinh. Ngươi đừng kích động, ta còn chưa nói hết mà. Ngươi có biết ta đã đưa nó đến nơi nào không? Tây Thiên Cực Lạc. Yên tâm đi, không bao lâu nữa ta sẽ đưa ngươi đi theo nó. Xong đời. Bây giờ ngươi mới biết là xong đời rồi sao? Vẫn chưa muộn đâu. Nghe con trai khuyên, tự tay lấy mạng nữ nhân này, cắt đứt quan hệ với nó đi. Con ta hiện giờ được Hắc Sơn xã Kháo Sơn Vương bảo vệ, đảm bảo tương lai ngươi đường quan rộng mở, ngồi lên chức vụ cao hơn. Giang tỉnh trấn thủ cũng đều là có khả năng đấy. Hắn không phải than thở cho mình, mà là thương hại cho các ngươi. Ta đã lên đến đỉnh cao, tương lai vô hạn tươi sáng. Nếu ông ta thực sự là cha ta, thì phải vỗ tay hoan hô cho ta mới đúng. Nghiệt tử, ngươi đã không chịu nhận lỗi, ta chỉ còn cách đại nghĩa diệt thân, tự tay chặt đứt tứ chi của ngươi. Tra hỏi tung tích của Diệp Hiểu Tuyết, để cầu xin sự tha thứ của Diệp tiểu thư. Cao tổng đốc, có ta ở đây, ngươi không thể làm hại Cao thiếu đâu. Ban đầu chúng ta là thuộc hạ của Kháo Sơn Vương, nhưng vẫn luôn là hạng bét, cho đến khi chúng ta đầu quân cho Hắc Sơn xã mới giữ vững được vị trí ngày hôm nay. Nay xuất phát điểm của Cao thiếu còn cao hơn chúng ta nhiều. Cao tổng đốc, ta khuyên người hãy nắm bắt cơ hội một bước lên mây này, đừng tự hại mình. Không ngờ ta còn chưa điều tra, lũ hán gian thông địch bán nước các ngươi lại tự động nhảy ra hết. Nếu hắn nghe lời ngươi thì mới gọi là tự hại mình. Còn tiện nhân nhà ngươi biết cái gì? Hắc Sơn xã thống nhất Giang Nam 12 tỉnh đã là định cục. Cao thiếu chính là nhân tài kiệt xuất của Giang Thành. Cao tổng đốc, mau ra tay xử lý con tiện nhân này, sau đó nhận lỗi với con trai ngươi. Dù sao cũng là cha con, nó sẽ không làm khó người đâu. Nếu không, đợi Kháo Sơn Vương và người của Hắc Sơn xã đến, đừng nói là trước Giang Nam tổng đốc của ngươi, ngay cả cái mạng nhỏ của ngươi cũng phải chôn cùng. Con tiện nhân này, cha, vừa rồi cha ra tay với con không trách cha, quỳ xuống nhận lỗi, diệt con đàn bà đó. Chúng ta vẫn là cha con, tương lai con bảo đảm cha thăng quan tiến chức, trấn thủ Giang Thành cũng không thành vấn đề. Nếu không đợi Kháo Sơn Vương và tiểu thư Y Đằng đến, bọn họ sẽ nổi trận lôi đình. Tôi không cứu được ông đâu. Dương Lâm gặp ta chỉ có thể quỳ xuống. Còn về Hắc Sơn xã, sau đêm nay nó sẽ hoàn toàn biến mất. Mày nói khoác mà không biết ngượng. Mày là cái thá gì, dám bảo Kháo Sơn Vương quỳ xuống? Mày có đức hạnh gì?
Mày dám nói xóa sổ Hắc Sơn xã? Dọn dẹp mày. Thậm chí không cần phải điều động. Nhân vật tầm cỡ đó, ta chỉ cần thổi nhẹ một hơi cũng có thể thổi bay ngươi. Ngươi nói ngược rồi. Là ta thổi một hơi, các ngươi không chỉ tan xác mà còn không còn một mảnh vụn. Diệp Vô Song, tôi thật sự bội phục cô. Đồ con gái quê mùa, dạ làm người có quyền lực cũng ra dáng đấy chứ. Đến nước này rồi, cô còn giả vờ cái gì? Đông Thành là trung tâm kinh tế của Giang Nam, thế lực ngầm của Nam Thành nhiều vô số kể. Tây Thành sở hữu những võ giả mạnh nhất Giang Nam. Ba người này là những kẻ bá chủ nhân kiệt của ba thành này. Cho dù là Hắc Sơn xã và Kháo Sơn Vương đến, cũng chỉ có thể lôi kéo mời chào. Cô thật sự tưởng mình là đại tim mạnh, nói khoác quá không sợ, tự cắn phải lưỡi mình sao? Con đàn bà này sắp lên đường rồi, bây giờ cũng chỉ còn nước mạnh miệng. 5 phút. Sao nào, đây là đang đếm ngược cho mạng sống của mình sao? Nếu như lũ hán gian các ngươi đã tự nhảy ra rồi, khỏi cần tôi điều tra tìm chứng cứ. Trong vòng 5 phút, ba người các ngươi sẽ tan thành mây khói. Tôi sẽ vận dụng chút mưu kế để cho tất cả mọi người biết lũ súc vật bán nước cầu vinh sẽ có kết cục như thế nào. Đám ngu xuẩn. Diệp tiểu thư nói một là một, nói hai là hai. Nếu bây giờ các ngươi quỳ xuống cầu xin, từ bỏ tất cả, ít nhất còn có thể giữ lại được cái mạng nhỏ. Ba, đầu óc ba bị nó mê hoặc rồi hả? Ba con không chỉ bị nước vào đầu óc, mà còn phải đưa đi khám khoa não. Nếu con đàn bà này muốn chơi, vậy thì chúng ta cứ chơi với nó thôi. Năm phút. Không, 1 phút. Đông Thành, Tây Thành, Nam Thành, 3 thành phố, tất cả những kẻ cấu kết với Hắc Sơn xã xử lý sạch sẽ toàn bộ. Kẻ nào dám cấu kết với ngoại địch thì phải chuẩn bị tinh thần tan thành cho bụi, lấy đó làm gương. 1 phút. Ba vị đại lão này không chỉ độc bá một phương, mà phía sau còn có rất nhiều người ủng hộ. Cho dù là Kháo Sơn Vương tung hoành 12 tỉnh Giang Nam, cũng không có cách nào xử lý bọn họ. Người thật là nằm mơ giữa ban ngày. Thôi, yến tiệc sắp bắt đầu rồi, đừng để tiện nhân này làm loạn nữa, kẻo đắc tội với nhân vật lớn, chúng ta sẽ mất nhiều hơn được. Không, 1 phút rất ngắn, cứ cho ả ta đi. Ta thấy ả ta tự tin lắm, như thể đã nắm chắc chúng ta vậy. Ta rất tò mò, con khốn này cứ khoác lác, biết đâu được lại thật sự có chỗ dựa lớn nào đó. Có chỗ dựa gì mà có thể hơn cả Kháo Sơn Vương? Đúng, ả ta không phải có sinh tử ấn sao? Ả ta không phải tự xưng mình là đại ti mạnh sao? Đại ti mạnh có mặt, chúng ta tự nhiên không đấu lại ả ta. Đại ti mạnh thì tính là cái dám gì? Ba vị vốn dĩ là thuộc hạ của Kháo Sơn Vương, nay lại đầu quân cho Hắc Sơn xã. Cho dù đại ti mạnh thật sự tái xuất giang hồ, cũng không động được vào các vị một chút nào. Kẻ ngu thì không biết sợ là gì. Đại ti mạnh quyền cao ngất trời, ngay cả quốc chủ đại hạ phạm tội, cô ấy cũng có thể định tội xét xử, huống chi các ngươi chỉ là lũ kiến hôi. Cao thiếu không cần phí lời, 1 phút sắp hết rồi. Nữ nhân này, cho dù phía sau có chỗ dựa, cũng chỉ là thứ không đáng nhắc tới. Vốn dĩ với thực lực của chúng ta có thể xử lý ả ngay tại chỗ, nhưng ả ta cứ làm loạn, vậy thì cứ để ả lật hết bài ngửa, cũng để cho tất cả mọi người ở đây biết lai lịch của chúng ta kinh khủng đến mức nào. Không sai, chúng ta cứ ở đây ngồi đợi kẻ chống lưng của ả. Trong vòng 1 phút, nếu tiện nhân này không xử lý được chúng ta sẽ chặt ả thành 3 khúc, treo lên 3 cổng thành để răn đe kẻ khác. Ý này hay đấy. Chúng ta cứ đợi ả 1 phút. Tiện nhân này hoàn toàn không động được đến các vị một chút nào. 1 phút sau, băm ả thành thịt nát, trưng bày trên cổng thành để toàn thiên hạ biết. Đắc tội với ba vị đại lão sẽ lên đường không có chỗ chôn. Không đợi được 1 phút nữa rồi, chỉ còn 10 giây. Cơ hội của các ngươi cũng chỉ còn lại 10 giây cuối cùng này. Nếu trời sập xuống, muốn cứu cũng không kịp nữa. Câm miệng đi cha. 10 giây này cũng là cơ hội cuối cùng của chính ngươi. Nữ nhân này tự châm lửa thiêu thân, đến lúc thiêu ngươi lên đường, ta sẽ không cứu ngươi đâu. Ngọn lửa này càng cháy mạnh càng tốt. Nhân gian ô uế,
Chỉ có thiên hỏa mới thanh tẩy được thế gian. Người đàn bà này đã phát điên rồi. Bây giờ đã bắt đầu nói nhảm rồi. 3, 2, 1. Diệp Vô Song, chẳng phải cô nói muốn chúng tôi hồn phi phách tán sao? Bây giờ xem ra kẻ sắp bị diệt chỉ có mình cô thôi. 1 phút đã trôi qua. Chúng tôi vẫn sống rất tốt. Đương nhiên chúng ta vẫn sống rất tốt. Ba nhà chúng ta độc bá một phương. Đừng nói cho cô ta 1 phút, dù cho cô 100 năm cũng không động được đến chúng ta một chút nào. Tôi cảm thấy mình đã lãng phí 1 phút cuộc đời. Tiếp theo, hãy dùng mạng nhỏ của cô ta để bồi thường. Đừng vội, để đạn bay một lúc. Cô bày đặt cái gì vậy? 1 phút đã hết. Ngươi chỉ là một con kiến nhỏ bé, vậy mà dám lai chuyển 3 cây đại thụ này. Đây là câu chuyện cười tôi nghe thấy hay nhất đời mình. Vậy sao? Vậy thì cứ cười thêm một lúc nữa đi. Nếu không, lát nữa người có thể sẽ không cười nổi nữa đâu. Yên tâm, câu chuyện cười mà cô dùng mạng mình để kể đủ để tôi cười cả đời này rồi. Không cần dài dòng. Nếu cô ta không động được đến chúng ta, vậy thì tiếp theo đến lượt chúng ta ra tay rồi. Chặt cô ta thành 3 khúc, mỗi người chúng ta 1 khúc. Treo ở phía đông 1 khúc, phía tây 1 khúc, phía nam 1 khúc, treo cao trên đầu thành. Kẻ nào dám đắc tội với ba nhà chúng ta, đây chính là kết cục. Được ba nhà chúng ta lấy làm gương, cũng là vinh dự cao nhất của cô rồi. Người đâu? Lấy đầu cô ta xuống, treo ở thành nam. Alo, cái gì? Toàn bộ tài sản của tôi bị đóng băng, công ty cũng bị niêm phong, toàn bộ giới thương nhân, toàn bộ thương giới ở Đông Thành đều bị nhổ tận gốc. Lấy mạng ả cho ta. Đông Thành đã bị diệt, tiếp theo là Tây Thành và Nam Thành. Không thể nào, ta không chỉ là thủ phú của thành Đông, mà còn là long đầu của Đông tỉnh. Ngay cả người đứng đầu Đông tỉnh, trấn thủ đại nhân khi gặp ta cũng phải cung kính. Chỉ mới 1 phút trôi qua, không chỉ tập đoàn của ta bị diệt vong, mà cả toàn bộ thương đoàn Đông Xưởng phía sau ta cũng bị nhổ bỏ. Người rốt cuộc là ai? Tôi đã nói rồi, tôi là ai không quan trọng. Điều quan trọng là tôi có thể thay trời hành đạo, phán xét tất cả. Chỉ tiếc là có những người không đâm đầu vào tường thì không chịu quay lại. Bây giờ các người nên biết năng lực của Diệp tiểu thư rồi chứ. Diệp tiểu thư cái khỉ gì? Con mụ này chắc chắn có người chống lưng, muốn dựa vào điều này để giả thân giả quỷ, giả làm đại tim mạnh. Thật nực cười. Sự tồn tại vô thượng như vậy, sao có thể là người như cô chứ? Có thể tùy ý mạo danh. Không tệ, Hàn Thủ Phú tuy là người đứng đầu giới thương nghiệp, nhưng hắn rốt cuộc cũng chỉ là một thương nhân. Nói về tài phú thì không ai sánh bằng, nhưng nói về quyền thế vẫn còn kém một bậc. Ở 12 tỉnh Giang Nam có không ít người có thể lật đổ hắn. Nếu như thế này mà có thể chứng minh mình là đại tim mạnh, vậy tôi cũng là quốc chủ đại hạ rồi. Còn tiện nhân này, kẻ đứng sau lưng, dù có mạnh đến đâu cũng không thể lay chuyển được Triệu Thiên Lâm. Thiên Lâm tập đoàn phía sau hắn chính là thế lực ngầm số 1 Giang Nam. Về mặt tài phú không bằng Hàn Thủ Phú, nhưng về mặt quyền thế, cho dù là Hắc Sơn Xã và Kháo Sơn Vương đến cũng phải nể mặt hắn 3 phần. Đồ con tép diêu cũng xứng bàn về quyền thế sao? Tan thành mây khói chỉ là chuyện sớm muộn. Ngươi có thể chọn một cách lên đường. Để ta chọn một cách lên đường. Ta có cả trăm cách khiến người sống trong đau đớn. Ta chọn hết thay ngươi rồi. Lát nữa ngươi sẽ biết cái gì gọi là muốn sống không được, muốn lên đường cũng không được. Alo, ngươi nói gì? Không thể nào. Thiên Lâm tập đoàn của ta toàn quân bị diệt. Ta bị đưa vào danh sách truy nã cấp SSS. Đó là lệnh truy nã, ngay cả quốc chủ cũng không thể ban bố. Chỉ có vị trong truyền thuyết đại tim mạnh. Thiên Lâm tập đoàn gây nhiều tội ác, giờ lại đầu quân cho Hắc Sơn Xã, tiếp tay cho giặc. Vốn dĩ loại tép diêu như ngươi còn không xứng được lên lệnh truy nã cấp A. Nhưng ta đã nói rồi, hôm nay phải trừng trị bọn hán gian, diệt trừ để răn đe. Chúng tôi chấp pháp cũng rất coi trọng tình người. Mau quỳ xuống chịu tội. Đến ngày bị xử bắn, có thể cho ngươi chọn một bản nhạc nền mà ngươi thích. Không thể nào. Giả, nhất định là giả. Thiên Lâm tập đoàn của ta không chỉ độc bá Giang Nam, mà còn tung hoành khắp 12 tỉnh Giang Nam, thế lực ngầm hắc ám. Cho dù ngươi có thể tiêu diệt đại bản doanh của ta, cũng không thể nào diệt hết đám đồ đệ của ta.
Đừng vội, ta muốn diệt không chỉ đám đồ đệ của ngươi. Ngông cuồng, dù kẻ đứng sau ngươi có lợi hại đến đâu, cùng lắm chỉ có thể tiêu diệt một thành. Chẳng lẽ ngươi còn có thể ở toàn bộ Giang Nam tung hoành 560 mét vuông đất đai, gây nên một trận phong ba bão táp sao? Lão đại, không xong rồi. Vừa nhận được thông báo, chính phủ đã truy nã toàn bộ Thiên Lâm tập đoàn. Trên toàn lãnh thổ đại hạ, tất cả những ai có giao thiệp với Thiên Lâm tập đoàn đều bị tóm gọn cả rồi. Ngài hãy mau chóng ra đầu thú đi, trễ thêm chút nữa thì tất cả chúng ta đều phải ăn đạn hết đấy. Người rốt cuộc là ai? Lại là cái câu hỏi ngu ngốc này. Đáp án thì các ngươi đều đã biết rồi, chỉ là không ai chịu tin mà thôi. Được cho đường sống mà không đi, cứ một mực đi vào đường tử. Người vĩnh viễn không thể nào đánh thức một kẻ giả vờ ngủ, trừ khi đâm hắn một nhát dao. Không đúng, hoàn toàn không đúng. Ban đầu tôi cứ tưởng con khốn này được cha tôi che chở, nhưng bây giờ nghĩ lại, con nhỏ nhà quê này không đơn giản đâu. Xét cho cùng, ta dựa vào việc bán thân để đổi lấy lợi ích. Đúng là con hổ ly tinh. Nhìn cái mặt lẳng lơ của cô ta đi, không biết đã câu được bao nhiêu thằng đàn ông rồi. Nói không chừng ta thật sự đã câu được nhân vật tầm cỡ nào rồi. Cao thiếu gia đừng sợ, ở 12 tỉnh Giang Nam này, dù địa vị cao đến đâu cũng không thể nào qua mặt được Kháo Sơn Vương và Y Đằng tiểu thư. Hơn nữa, bất kể là Hàn Thủ Phú hay là Triệu lão đại, nguồn gốc sức mạnh của họ đều là từ tài sản và quyền lực của họ. Không giống tôi, ta là võ đạo tông sư, thực lực chính là chỗ dựa của ta. Người đứng sau nữ nhân này, dù có giàu có hay quyền thế, thì có thể làm gì được ta? Đúng vậy, Hà tông sư võ công cái thế, ở 12 tỉnh Giang Nam này, chỉ đứng sau Kháo Sơn Vương là cao thủ, đứng thứ hai ở Giang Nam. Con khốn này có dãy này cỡ nào thì ta cũng chỉ là người thường, làm sao có thể chống lại được trí cường võ giả. Ta có thể tiêu diệt người khác, nhưng khi đối mặt với Hà tông sư, ta chỉ có nước bị nghiền nát. Khổ hải vô biên, quay đầu là bờ. Diệp tiểu thư đã thể hiện năng lực của mình rồi, bây giờ các ngươi quỳ xuống sám hối còn kịp. Thật sự đợi đến khi Diệp tiểu thư đích thân ra tay, thì đó chính là thiên uy chấn nộ, chư thần khiếp sợ. Ba đừng tự lừa dối mình nữa. Con khốn này nếu thật sự có bản lĩnh thì ta còn đứng ở đây được sao? Phải đó, con khốn này dù có giỏi quyến rũ đàn ông thì ta cũng chỉ biết dựa dẫm vay mượn ngoại lực. Thực lực của Hà tông sư là tuyệt thế võ công cả đời của ông ấy. Một quyền của ông ấy là công lực 20 năm, ai có thể đỡ được? Kẻ phải quỳ xuống cầu xin tha thứ là các ngươi mới đúng. Từ bao giờ mà mấy trò mèo cào cũng được gọi là tuyệt thế rồi? Diệp Vô Song, ngươi chán sống rồi. Diệp Vô Song, đồ tiện nhân nhà ngươi có biết Trường Phong võ quán là 12 tỉnh Giang Nam võ quán mạnh nhất, đệ tử của Hà tông sư chỉ riêng cao thủ cửu phẩm đã có đến hàng trăm người. Muốn diệt trừ ngươi, tìm một người quét dọn hay là tìm một thực tập sinh cũng đủ rồi. Cửu phẩm cũng được, tông sư cũng vậy, trước mặt ta không đáng nhắc tới. Có điều niệm tình ngươi, Trường Phong võ quán làm ác không nhiều, ta có thể cho ngươi một cơ hội, bỏ tối theo sáng, có thể miễn tội tử. Hà Trường Phong ta đạt đến cảnh giới tông sư đã nhiều năm, lần đầu tiên nghe được câu chuyện nực cười như vậy. Toàn bộ 12 tỉnh Giang Nam chỉ có Kháo Sơn Vương hơi nhỉnh hơn ta một chút. Ngươi ngông cuồng như thế, có phải không hiểu bản lĩnh của một vị võ đạo tông sư khi ngươi dẫm nát một con kiến? Ngươi có cân nhắc kiến có bao nhiêu phân lượng không? Lão phù ngạo nghễ đứng trên đỉnh cao võ đạo, chưa bao giờ lấy mạng kẻ vô danh, huống chi là tiểu nữ như ngươi. Nhưng tông sư không thể bị sỉ nhục. Ngươi đã tự tìm đường tử, lão phu sẽ tiễn ngươi một đoạn để ngươi được mở mang cái gì gọi là vô địch. Đây chính là uy thế của tông sư, thật là kinh thiên động địa, quỷ thần than khóc. Diệp Vô Song, tiện nhân này, làm sao có thể biết được sự lợi hại của Hà tông sư? Chốc nữa nàng ta e rằng sẽ lên đường thảm khốc vô cùng. Chúng ta vẫn nên tránh xa một chút, kẻo máu rơi của nàng ta văng vào người chúng ta. Chỉ vậy thôi. Ngươi lại là đại tông sư? Lũ sâu bọ hèn mọn cũng dám xưng vô địch? Không, ngươi lại vượt qua cả đại tông sư. Ngươi đã đạt đến thần cảnh. Hắn vừa nói gì? Thần cảnh?
Nữ nhân này lại chỉ dùng một cước liền đá lên đường đỉnh cấp tông sư Hà Trường Phong. Võ công này quả thật khủng bố tột độ. Thần cảnh là cảnh giới chí cao của võ đạo tu luyện. Toàn bộ đại hạ cũng chỉ có một người đạt đến cảnh giới này, đó chính là Đại Ti Mạnh. Phú quý ngập trời, quyền thế vô biên, võ công đỉnh cấp. Nhìn khắp cả đại hạ cũng chỉ có Đại Ti Mạnh mà thôi. Chẳng lẽ chúng ta thật sự sai rồi? Cho dù là Hắc Sơn xã còn có Kháo Sơn Vương, đối mặt với Đại Ti Mạnh cũng chỉ có một kết cục, đó chính là bị hủy diệt hoàn toàn. Ta đã lầm đường lạc lối, kính xin Đại Ti Mạnh tha cho ta một mạng. Đúng, chúng ta nguyện dâng tất cả những gì chúng ta có, dùng cả đời để chuộc tội và sám hối. Bây giờ hối hận đã muộn rồi. Chờ đợi các ngươi chỉ có sự phán xét của ngài tận thế. Người đâu? Đưa bọn chúng xuống. Tha mạng. Không thể nào, tuyệt đối không thể. Con tiện nhân này chỉ là một con nhỏ nhà quê, nàng ta cùng lắm chỉ dựa vào chút mỹ thuật mồi chài được vài nhân vật lớn. Nói nàng ta là Đại Ti Mạnh, có mất mạng tôi cũng không tin. Đúng vậy, tôi cũng không tin. Hàn Thủ Phú và Triệu Lão Đại bị diệt, chẳng qua là do bọn họ có vấn đề mờ ám. Tối nay vừa đúng lúc bị chính phủ đại hạ thanh toán. Còn về việc Hà Tông Sư bị diệt là do võ công của hắn ta không đủ. Ta khinh. Tông Sư cái rắm, đều là do đồ đệ của hắn thổi phồng lên mà thôi. Mẹ nói đúng. Diệp Vô Song này nhìn ngang nhìn dọc cũng không giống có bản lĩnh diệt cả ba người đó. Thậm chí cả nhân vật lớn đứng sau lưng nàng ta cũng đáng ngờ. Còn thấy hai tên Hàn Triệu kia hoàn toàn là trùng hợp. Còn Hà Trường Phong này chính là kém cỏi hơn người. Còn thấy hắn ta chính là một tên lừa đảo. Sự thật đã bày ra trước mắt. Các người vẫn không tin. Tin các người cái rắm. Nói nát trời, con tiện nhân này cũng không có năng lực độc bá vùng này, nhân vật lớn độc bá một phương. Các người tin hay không là vấn đề trí lực của các người, không liên quan đến tôi. Người đã bỏ lỡ cơ hội cuối cùng, bây giờ chỉ còn đường tử. Đại Ti Mạnh, đứa con trai này của tôi là một tên xúc sinh không bằng heo chó, nhưng xin người cho nó một cơ hội cuối cùng, tôi đảm bảo sẽ khiến nó nói ra tung tích của Hiểu Tuyết. Ba, con tiện nhân này chỉ là đồ giả tạo, nàng ta căn bản không dám động đến con. Ngươi dám sỉ nhục muội muội ta như vậy, nếu không phải muội muội ta mất tích không rõ tung tích, càng là nể mặt phụ thân ngươi. Ngươi dù có 100 cái mạng cũng không đủ để đền tội. Ngươi dám động vào con trai ta thử xem. Ngông cuồng. Ta xem ai dám lấy mạng người trước mắt ta. Dương Thiếu, Y Đằng tiểu thư, hai người cuối cùng cũng đến rồi. Ngươi thật to gan, không chỉ gây rối ở bữa tiệc của cha ta, mà còn dám động đến người của ta. Ta cho ngươi 3 giây, lập tức thả Cao phu nhân ra, nếu không ngươi sẽ phải đối mặt với cơn thịnh nộ của Kháo Sơn Vương, lên đường đến mức không còn mảnh vụn. Được, tôi buông tay. Mẹ, xương cốt già của tôi, cả người tôi đều bị tiện nhân này bẻ gãy rồi. Nó muốn tôi sống trong đau đớn. Ngươi dám cãi lời ta, thật không biết điều là gì. Dù cha ngươi đứng trước mặt ta cũng chỉ có nước quỳ xuống nghe dạy bảo. Cơ hội duy nhất của ngươi bây giờ là đoạn tuyệt quan hệ với Hắc Sơn xã, sau đó chịu tội tại chỗ. Cha ta là vương của 12 tỉnh Giang Thành. Ngươi là cái thá gì mà dám ăn nói ngông cuồng như vậy? Người phụ nữ này, à, ta chính là chị gái của Diệp Hiểu Tuyết. Thì ra là vậy. À, ta dựa vào cha ngươi mới dám đến đây làm càn. Nhưng ta nói cho ngươi biết, ngay cả tổng đốc Giang Thành trước mặt ta cũng chẳng có chút uy thế nào. Tiện nhân này đúng là hồ ly tinh, không biết đã câu dẫn bao nhiêu đàn ông rồi. Trong số đó chắc chắn có người có thế lực hơn cả chồng tôi. Dù có quyền có thế đến đâu thì làm sao mạnh hơn Kháo Sơn Vương, so được với Hắc Sơn xã của ta. Đúng vậy, quyền thế và uy nghiêm của cha tôi đã đạt đến đỉnh cao. Nếu thêm cả Hắc Sơn xã, bất kể ngươi dựa vào ai, từ lúc ngươi ra tay thì đã định sẵn ngươi sẽ tan xương nát thịt, bị ta nghiền nát. Ta đang ngồi đây, ngươi muốn nghiền nát ta, cứ thử xem. Tiện nhân, mau xuống khỏi đó cho ta. Đó là vị trí tôn quý nhất của dạ hội này, là chỗ ngồi dành cho nhân vật quan trọng mà cha ta mời đến. Bên trái vị trí vương tọa này là Ngọc La Sát của Hình Thiên Ti, bên phải là Kháo Sơn Vương Dương Lâm. Bất kỳ ai trong hai người họ cũng là người mà ngươi phải ngước nhìn. Những người có thân phận như vậy cũng chỉ có thể ngoan ngoãn hầu hạ.
hai bên khách quý. Mà ngươi, một nữ nhân, lại dám ngồi chiếm trệ ở trên đó. Ngươi không sợ chuốc lấy tội chu di cửu tộc sao? Con tiện nhân này ngu dốt, nên mới không biết sợ là gì. Nàng ta còn dám giả mạo cả Đại Ti Mạnh. Nàng ta còn chuyện gì không dám làm nữa? Có khả năng nào ta chính là Đại Ti Mạnh không? Và ngay vị trí tôn này là dành cho ta. Diệp Vô Song, ngươi khoác lác cũng phải xem xét chứ. Nếu ngươi là Đại Ti Mạnh, lão tử chính là Tần Thủy Hoàng. Uy nghiêm của Đại Ti Mạnh không thể bị khiêu khích. Tam thành bá chủ Đông Nam Tây, ngạo nghễ 12 tỉnh Giang Nam. Bất kể là tài phú, quyền thế hay võ lực đều đã đạt đến đỉnh cao. Nhưng chỉ trong một phút ngắn ngủi, dưới tay Diệp tiểu thư đều tan thành mây khói. Dương công tử, ngươi nghĩ cả đại hạ này ai có thể làm được? Ngươi nói bậy bạ. Thật sao? Là thật. Nhưng lời ba tôi nói có phần phóng đại. Không sai, Hàn Thủ Phú và Triệu Long Đầu hôm nay đều bị quan phủ đại hạ quét sạch. Hà tông sư, hắn ta chính là một tên bịt bợm. Ba người này hôm nay đều bị diệt trừ. Hoặc là trùng hợp, hoặc là thực lực không đủ. Cô ta chắc chắn có quen biết vài người trong quan phủ, nhận được một ít tin tức nội bộ. Thêm vào đó cô ta có chút võ công. Ngoài ra cô ta chỉ là người bình thường. Theo tôi biết, Đại Ti Mạnh đã ẩn cư nhiều năm. Người hiện đang nắm giữ Hình Thiên Ti là Ngọc La Sát. Vị Đại Ti Mạnh trong truyền thuyết của các ngươi bây giờ là sinh hay tử vẫn còn chưa biết. Ngươi dám mạo danh nàng ta, gan thật lớn. Một nữ nhân như ngươi, trò hề của ngươi đã bị vạch chân rồi. Có vài người thật là uổng phí đầu óc và con mắt. Sự thật bày ra trước mắt, lại đi tin vào mấy lời bịa đặt của kẻ ngu ngốc. Ngươi, Hàn Thủ Phú và Triệu Long Đầu đúng là bị quan phủ đại hạ quét sạch. Nhưng ta cũng là người trong giới võ đạo, biết Hà tông sư có năng lực đánh bại Hà Trường Phong. Đúng là có thực lực. Hắc Sơn xã ta luôn thích chiêu mộ nhân tài. Không bằng ngươi gia nhập Hắc Sơn xã của ta, làm nữ nô của ta. Ta nhất định sẽ bảo đảm cho ngươi hưởng thụ vinh hoa phú quý. Thế nào? Hắc Sơn xã tối nay sẽ bị diệt vong. Còn về Kháo Sơn Vương, đợi hắn đến ta cũng sẽ hỏi tội các ngươi. Bây giờ chỉ có một con đường duy nhất, đó là nói ra tung tích của muội muội ta. Không uống rượu mời lại muốn uống rượu phạt. Đã không muốn làm nô lệ, vậy chúng ta sẽ làm kẻ thù. Đồ thần vệ đâu? Có. Thế lực ngầm của 12 thương hội Giang Nam đang ở đâu? Ở đây. Đồ thần vệ này là hộ vệ mạnh nhất của Hắc Sơn xã, chuyên diệt tông sư. Lại thêm thế lực ngầm của Kháo Sơn Vương ở đây, có đại tông sư nâng đỡ. Hôm nay dù ngươi có thủ đoạn thông thiên, cũng khó thoát khỏi cục diện tuyệt sát này. Theo ta thấy, ngươi vẫn nên quỳ xuống, thành thật liếm giày cho Y Đằng tiểu thư. Đây là con đường sống duy nhất của ngươi. Để cô ấy làm nữ nô. Cô ấy đã từ chối, bây giờ muốn sống sót chỉ có thể xả thân làm chó. Có thể làm chó cho Y Đằng tiểu thư cũng là vinh hạnh của cô ta đấy. Không làm người, cứ thích làm chó. Lũ ruồi nhặng này cũng dám cản đường sống của ta. Chán sống rồi, lấy mạng ả cho ta, xem ai dám động thủ. Tham kiến Đại Ti Mạnh. Sao có thể? Sao cô ta lại là Đại Ti Mạnh được? Không thể nào, nhất định là nhầm lẫn rồi. Danh hiệu Kháo Sơn Vương của cha ta đều do Đại Ti Mạnh đích thân chỉ định. Ngọc La Sát này lại càng là ti chủ đương nhiệm của Hình Thiên Ti. Người phụ nữ này là Đại Ti Mạnh. Chúng ta xong rồi, tiêu rồi. Ngàn tính vạn tính, sao lại bỏ sót người đứng đầu đại hạ? Nhưng mà Đại Ti Mạnh này dù mạnh thì đã sao? Đây là Giang Thành, chứ không phải Đế Đô. Đây là sân nhà của chúng ta. Vừa rồi ai muốn cản đường sống của ta? Đứng ra. Nơi này không chào đón các ngươi, nhưng ngươi đã đến rồi, cũng đỡ phải đi tìm ngươi. Ngọc La Sát, ngươi không cần hù dọa ta. Đây không phải Đế Đô. Hình Thiên Ti các ngươi dù lợi hại thì có thể làm gì ta? Giang Nam 12 tỉnh là sân nhà của chúng ta. Giang Nam 12 tỉnh là đất đai của người đại hạ. Các ngươi có tư cách gì tự xưng là sân nhà? Ngươi quyền khuynh thiên hạ, giàu có bậc nhất, võ lực lại là nhất lưu thiên hạ. Nhưng ngươi và Ngọc La Sát
chỉ có bấy nhiêu người, còn sau lưng ta lại là hàng trăm hàng ngàn cao thủ đông doanh. Người của ta đã bao vây toàn bộ nơi này rồi. Đáng ghét, tình báo sai lệch. Bên cạnh Y Đằng Huệ Tử lại ẩn giấu nhiều cao thủ như vậy. Nghịch tử, ngươi muốn làm gì? Dương Lâm, Kháo Sơn Vương. Ba, người biết thời thế mới là Tuấn Kiệt. Bây giờ thế lực của Hắc Sơn xã lớn hơn ba đấy, vậy nên con thay ba đầu hàng bọn họ. Từ giờ trở đi, ta là Kháo Sơn Vương mới. Lão già ngươi nên xuống đài rồi. Nghiệt xúc, ta phải diệt trừ ngươi. Ta lấy danh nghĩa Kháo Sơn Vương ra lệnh cho các ngươi đánh gãy tứ chi của tên khốn này, áp giải tới đây. Có vẻ bọn họ công nhận ta hơn là Kháo Sơn Vương ông. Hắc Sơn xã ta nhất thống Giang Nam đã là định cục rồi. Đừng nói là dựa vào Kháo Sơn Chiếu, cho dù nữ nhân này thật sự là đại ti mạnh, ta cũng ăn chắc. Muốn ăn chắc ta dựa vào lũ sâu kiến thì vô dụng. Gọi sư phụ ngươi đến đây, ngươi căn bản không phải đại ti mạnh. Phô trương thanh thế có ý nghĩa gì? Đại ti mạnh năm đó đại chiến với sư phụ ta, thân chịu trọng thương, vô lực chống đỡ. Nếu không phải vì điều này, sao có thể ở thời kỳ đỉnh phong thoái ẩn giang hồ? Người rốt cuộc có ý gì? Cô ta rốt cuộc có phải đại ti mạnh hay không? Đương nhiên không phải. Hai người này chính là muốn lật đổ Hắc Sơn xã của ta. Bằng năng lực của các nàng lại không đủ tư cách, nên mới dựng lên đại ti mạnh giả để tạo thanh thế. Nàng ta chính là kẻ giả mạo. Ta thoái ẩn giang hồ là vì muội muội ta, không phải vì bị thương. Chỉ bằng tên Liễu Sinh Nhất Lang không thể làm ta bị thương. Thật nực cười. Người đứng trên đỉnh cao ở đại hạ sẽ vì người nhà mình mà từ bỏ phú quý ngập trời và quyền thế vô song sao? Người bịa lý do cũng phải bịa cho hợp lý chứ. Thật là ngu xuẩn. Gây chuyện nửa ngày thì ra nàng ta là giả. Đúng vậy, ta đã nói nàng ta là giả mà. Tuy nhiên, nàng ta với đại ti mạnh thật chắc chắn là rất giống, nên mới qua mặt được. Chỉ tiếc rằng giả thì không thể thành thật, thật thì không thể thành giả. Đại ti mạnh và sư phụ ta nhất chiến, thân chịu trọng thương, mà nữ nhân trước mắt này lại không hề hấn gì, còn bịa đặt chuyện thoái ẩn giang hồ vì muội muội. Chư vị ở đây, các vị tin sao? Bọn giặc đông doanh, hạng man di, có lẽ nhỏ mà không có nghĩa lớn, há biết huyết thống đậm đà, tình thân đáng quý. Cái gọi là quyền thế vô song so với tình thân nhân gian chẳng đáng một xu. Sự đã đến nước này, ngươi còn chối cãi gì nữa? Càng nói càng buồn cười. Ngươi chính là kẻ giả mạo, cũng chẳng có quyền lên tiếng. Ta không phí lời với ngươi nữa. Hai vị, một người là ty chủ Hình Thiên Ti, một người là Giang Nam Kháo Sơn Vương. Các vị có thể nói là nhân trung long phượng. Nếu hôm nay lên đường ở đây, quả thực có chút đáng tiếc. Chi bằng các vị đầu hàng ta, ta còn có thể tha mạng cho các vị. Kẻ nên đầu hàng là các ngươi. Đây là đại hạ, tôm tép nhãi nhép cũng dám phá miếu Long Vương. Đại ti mạnh gần ngay trước mắt, nực cười ngươi lại tự cho mình là đúng. Thật không biết điều. Ngươi cái đầu nghịch tử, hiện tại bỏ tối theo sáng vẫn còn kịp. Với nữ nhân này, phân rõ giới hạn là con đường sống duy nhất của ngươi. Nếu không đại ti mạnh nổi trận lôi đình, ta cũng không bảo vệ được ngươi. Đúng là cố chấp. Nếu đã như vậy thì đừng trách ta ra tay tàn nhẫn. Đưa bọn chúng xuống địa ngục. Lũ sâu bọ, chỉ bằng đám tôm tép vớ vẩn này mà cũng muốn thôn tính 12 tỉnh Giang Nam. Mơ tưởng hão huyền, ta bỏ tiền ra mua bao nhiêu tông sư mà còn không đánh lại được một mình cha ta, còn cả Ngọc La Sát này nữa. Phải làm sao đây? Không còn cách nào khác. Đám thuộc hạ quá vô dụng, chỉ có thể tự mình ra tay. Thiên Tường Long Thiểm không hay rồi. Đáng ghét. Y Đằng Huệ Tử đã được chân truyền của Liễu Sinh kiếm thánh. Ngay cả kiếm thuật tối thượng của ông ta, Thiên Tường Long Thiểm, cũng đã luyện thành. Kiếm thuật của Adan Ba này đã đạt đến cảnh giới siêu phàm nhập thánh. Nếu có thêm thời gian, nhất định sẽ là Liễu Sinh Nhất Lang thứ hai. Mục tiêu của ta là vượt qua sư phụ, lấy mạng đại ti mạnh thật sự. Hôm nay, trước tiên cứ lấy ngươi, kẻ giả mạo này, để luyện tay. Đừng hòng làm hại đại ti mạnh, Ngọc La Sát, Kháo Sơn Vương
Các ngươi đều là lũ phế vật không chịu nổi một kích. Chúng ta nhất định sẽ tiêu diệt các ngươi. Cho dù là đại ti mạnh thật sự cũng không thể cản ta. Chỉ bằng ngươi có luyện thêm 100 năm nữa cũng không phải đối thủ của ta. Ngươi nếu đã có thể phá được thiên tường long thiểm thì khắp đại hạ ngoài đại ti mạnh thật sự ra không ai có thể phá được chiêu này. Tiệc rượu hôm nay ta vốn định lui về ẩn, nhưng người nhà bị gian thần làm nhục, ta muốn lui cũng không lui được nữa. Nếu đã như vậy, vậy ta sẽ trở lại, quét sạch ô uế thiên hạ, trừ khử hết yêu ma quỷ quái. Cung nghênh đại ti mạnh trở lại. Xong rồi. Thôi rồi. Cô ta thật sự là đại ti mạnh. Y Đằng tiểu thư hoàn toàn không phải đối thủ của cô ta. Chúng ta đã bán em gái của đại ti mạnh cho bọn chúng. Trời ơi, đây chính là trọng tội Chu Di cửu tộc. Bây giờ mới biết hối hận thì đã quá muộn. Tai họa diệt vong đã cận kề. Trước đây đã cho ngươi cơ hội, nhưng ngươi không biết trân trọng. Bây giờ hối hận cũng vô ích. Ngươi hại muội muội ta, chảm trăm lần cũng không đủ. Mau khai ra tung tích của nó. Ít nhất ta có thể cho ngươi lên đường không đau đớn. Ta đã bán cô ta cho Hắc Sơn xã. Ngươi hãy đi tìm Y Đằng Huệ Tử. Đúng, oan có đầu nợ có chủ. Tuy con trai tôi làm sai, nhưng tất cả tội lỗi này đều do Y Đằng Huệ Tử gây ra. Là ta đã đưa em gái ngươi cho Dương Gia Quân. Chính bọn chúng đã hại em gái ngươi. Chỉ còn sót lại hơi thở cuối cùng, không liên quan đến chúng ta. Ta dạy con không nghiêm, làm hại muội muội của đại ti mạnh. Ta nguyện lấy mạng đền mạng. Xin đại ti mạnh thứ tội. Ngươi quả thực dạy con không nghiêm, nhưng hiện tại ngươi phải làm là lấy công chuộc tội, chứ không phải dùng mạng tạ tội. Đa tạ đại ti mạnh cho ta cơ hội. Nghịch xúc, từ giờ trở đi đoạn tuyệt quan hệ phụ tử giữa ta và ngươi. Ta sẽ đích thân lấy đầu ngươi tạ tội với đại ti mạnh. Y Đằng tiểu thư giờ phải làm sao? Nàng ta chính là đại ti mạnh đó. Chúng ta tiêu đời rồi. Hoảng gì chứ? Có thể phá được thiên tường long thiểm của ta là đại ti mạnh sao? Không thể nào. Trừ khi có thể đánh bại sư phụ của ta mới có thể tự xưng là đại ti mạnh. Cho dù Liễu Sinh Nhất Lang đến đây cũng khó tránh khỏi số phận thất bại. Muốn chứng minh thân phận của ngươi còn cần đến sư phụ của ta sao? Thanh phượng huyết kiếm trên tay ngươi, thiết lập võ lực của Hình Thiên Ti, càng là biểu tượng của đại ti mạnh. Vừa rồi khi ta ra tay, sao ngươi không dùng phượng huyết kiếm này để chém ta? Ngươi không xứng đi dưới phượng huyết kiếm của ta. Không sai, máu đông doanh các ngươi quá bẩn. Đại ti mạnh rút kiếm chẳng phải là làm ô uế thần kiếm trấn quốc này sao? Phượng huyết kiếm chỉ chém lấy mạng kẻ tội ác tày trời. Tuy người tội ác tày trời, nhưng vẫn chưa đạt đến tuyệt đỉnh. Ngay cả việc để đại ti mạnh rút kiếm cũng không có tư cách. Vậy sao? Có khả năng nào người căn bản là không rút được phượng huyết kiếm không? Phượng huyết kiếm này không chỉ là vũ khí của đại ti mạnh, cũng là thần khí công nhận. Tư cách của đại ti mạnh trong Hình Thiên Ti, chỉ có người rút được phượng huyết kiếm này mới có tư cách trở thành đại ti mạnh. Nếu không, chỉ có thể trở thành đại lý ti chủ, vĩnh viễn không thể trở thành người nắm giữ tất cả. Đại ti mạnh, ngươi Ngọc La Sát, ta nói đúng không? Đúng. Thì đã sao? Ngươi thừa nhận rồi thì tốt. Vậy ngươi hãy để nàng ấy rút phượng huyết kiếm để chứng minh nàng ấy là đại ti mạnh chân chính. Nếu không, ngươi chính là kẻ giả mạo. Ngươi cũng biết kha khá bí mật của Hình Thiên Ti bọn ta đấy. Nhưng ta đã nói rồi, ngươi không xứng để ta rút kiếm. Hắc Sơn xã tội ác tày trời, bằng chứng rõ ràng. Nay ta với thân phận đại ti mạnh định tội cho các ngươi. Các ngươi định sẵn phải lên đường, căn bản không cần ta ra tay. Ngươi mạo danh đại ti mạnh, tội lỗi còn lớn hơn ta. Ngọc La Sát và Kháo Sơn Vương thông đồng với ngươi, theo lý mà nói cũng đáng lên đường. Ngươi tên giặc đông doanh man di cũng xứng để xét xử đại ti mạnh sao?
Ta không có tư cách xét xử nàng. Nhưng mà kẻ thù không đội trời chung của các ngươi, Ngự Thiên Ti thì sao? Ta đã tố cáo việc ngươi mạo danh Đại Ti Mạnh cho nàng rồi. Đợi họ đến, các ngươi khó mà thoát được. Ngọc La Sát, Kháo Sơn Vương, các ngươi thật to gan, dám tìm người mạo danh Đại Ti Mạnh. Mộc Lan, ti chủ Ngự Thiên Ti. Tội danh này, đừng nói Chu Di cửu tộc, dù là Chu Di thật tộc cũng không hết tội. Ngự Thiên Ti là gì? Nàng ta là ai? Sau khi ngài chọn ẩn lui, Trấn Nam Vương thành lập Ngự Thiên Ti, ngang hàng với Hình Thiên Ti chúng ta, tranh giành quyền lực. Mộc Lan này là kẻ thù không đội trời chung của ta, cũng là ti chủ của Ngự Thiên Ti. Nữ nhân này luôn mơ tưởng thay thế Ngọc La Sát, để Ngự Thiên Ti thay thế Hình Thiên Ti. Ta được Trấn Nam Vương chống lưng, khắp nơi đối đầu với chúng ta, thật là núi không có hổ, khỉ lại xương vương. To gan, ngươi dám nói năng hỗn xược. Mộc Lan, mở to mắt chó của ngươi ra mà nhìn cho kỹ. Người trước mặt ngươi chính là Đại Ti Mạnh thật sự. Đại Ti Mạnh chẳng phải cứ dựa vào miệng lưỡi của ngươi mà quyết định được. Cho dù Ngự Thiên Ti và Hình Thiên Ti của ta có thù hận, cũng không đến mức vội vàng như vậy chứ. Những người này làm nhiều điều ác, ngang ngược phạm pháp. Ngự Thiên Ti các ngươi chẳng lẽ không liên thủ với chúng ta để tóm gọn bọn họ sao? Muốn gán tội thì đâu thiếu lý do. Mộc Lan đại nhân, tôi chỉ là thương nhân, không phải kẻ gian. Ngọc La Sát và Kháo Sơn Vương này, bọn họ cướp đoạt lợi ích của Hắc Sơn xã của tôi, trả thù riêng, nói dối vu khống, xin đại nhân minh xét. Đúng vậy, tôi là con trai của lão già này, giờ tôi đại nghĩa diệt thân, tố cáo cha tôi vu khống. Tôi và Y Đằng tiểu thư đều trong sạch. Là lão già này đấy, câu kết với Ngọc La Sát tìm một Đại Ti Mạnh giả. Tác quái, kính xin ngài xét xử bọn họ. Súc sinh, đến lúc lên đường rồi mà ngươi còn lật lọng trắng đen. Đủ rồi, ta không có thời gian ở đây nghe các ngươi kể lể ân oán. Ta chỉ biết ở đây có kẻ mạo danh Đại Ti Mạnh, đây chính là mưu phản, tội ngang với soán ngôi. Trong vòng 10 giây, ta khuyên các ngươi hãy ngoan ngoãn nhận tội, còn có thể lên đường thoải mái một chút. Nếu không, nhất định sẽ khiến các ngươi sống trong đau đớn. Ngự Thiên Ti, người thân là quan viên đại hạ, lại đi tin lời bọn chúng mà không tin tưởng đồng liêu của mình. Ta chỉ tin vào sự thật, ta chỉ tin vào luật pháp. Ta chỉ biết kẻ nào dám mạo danh Đại Ti Mạnh, lấy mạng không tha. Nếu ngươi thật sự muốn chứng minh ngươi là Đại Ti Mạnh thì phải đưa ra bằng chứng. Hoang đường, Đại Ti Mạnh trưởng sinh tử ấn, nắm phượng huyết kiếm, mặc kim lưu y, còn cần chứng minh thế nào nữa? Nắm giữ một trong những tín vật này chính là Đại Ti Mạnh sao? Hơn nữa, 3 tín vật này vốn dĩ nằm trong tay Ngọc La Sát ngươi. Ngươi muốn đưa cho ai thì đưa. Nếu ngươi đưa cho lũ mèo hoang chó dại thì chúng cũng có sinh tử ấn, phượng huyết kiếm và kim lưu y sao? Chẳng lẽ các ngươi muốn quỳ lại chúng sao? Ngươi hỗn xược là ngươi đấy. Nếu muốn chứng minh nàng ta là Đại Ti Mạnh thì phải đưa ra bằng chứng. Ta vừa mới nói rồi, chỉ cần nàng ta rút được phượng huyết kiếm mới có thể chứng minh nàng ta là Đại Ti Mạnh chân chính. Nếu không, tất cả các ngươi đều phải chịu tội. Chủ ý này không tồi. Phượng huyết kiếm là trấn quốc thần kiếm, thần kiếm có linh. Nếu được nó công nhận thì có thể rút được kiếm, trở thành Đại Ti Mạnh của Hình Thiên Ti. Nếu rút được kiếm này, ta sẽ lập tức dùng mạng để tạ tội. Nếu không, mấy kẻ các ngươi sẽ phải nhận tội chịu phạt. Phượng huyết kiếm vốn dĩ là của Đại Ti Mạnh, để nàng ta rút kiếm chẳng khác nào ăn cơm uống nước. Kính xin Đại Ti Mạnh rút kiếm, đồng thời trấn áp lũ tiểu nhân này, khiến cho Ngự Thiên Ti chủ này quỳ xuống xin lỗi. Hôm nay nếu người thua, cả đời không được bước chân vào đại hạ. Còn nếu ta thắng, ngươi phải giải tán Hình Thiên Ti, rồi tự kết liễu nhận thua. Liễu Sinh kiếm thánh, kẻ thù của Diệp Vô Song. Nhất ngôn cửu đỉnh. Xem ra vẫn là ta, Liễu Sinh nhất lang, cao hơn một bậc.
Xin lỗi nhé. Người cao hơn một bậc là ta. Không ổn. Quả nhiên là cao thủ đệ nhất Đông Doanh. Nếu không có Phượng huyết kiếm trong tay, trận chiến hôm nay ai thắng ai thua còn chưa biết. Trận chiến này Phượng huyết kiếm bị tổn hại nghiêm trọng, rút kiếm nữa e rằng sẽ hoàn toàn vỡ vụn, bị hủy hoại. Thanh kiếm này nhiễm long mạch chi khí của đại hạ, không chỉ là trấn bảo của Hình Thiên Ti, mà còn là lập quốc thần kiếm. Một khi bị hủy hoại, không chỉ Hình Thiên Ti mất đi thần khí, ngay cả đại hạ cũng sẽ suy tàn. Từ hôm nay trở đi, không được rút kiếm nữa. Sao vậy? Không rút nữa sao? Muốn chứng minh ngươi là đại ti mạnh thì mau rút đi. Cô ta căn bản không phải đại ti mạnh chân chính, sao có thể rút kiếm ra được? Ngậm máu phun người. Đại ti mạnh, nay việc hệ trọng, ngài mau rút kiếm chứng minh bản thân đi, không thể trì hoãn thêm nữa. Không sai, cái Ngự Thiên Ti này luôn muốn thay thế Hình Thiên Ti. Nếu ngươi không rút kiếm, chúng ta sẽ bị xét xử, Hình Thiên Ti cũng sẽ vạn kiếp bất phục. Ta không thể rút. Mọi người thấy chưa? Tên giả mạo này sắp lộ tẩy rồi. Nếu ngươi đã không thể rút kiếm thì không thể chứng minh ngươi là đại ti mạnh. Người đâu? Đem đám người mạo danh đại ti mạnh này bắt hết lại. Ta sẽ xét xử bọn chúng, trị tội thích đáng. Khoan đã, ta không rút kiếm không phải vì ta không rút được, mà là hậu quả của việc ta rút thanh kiếm này. Các ngươi gánh không nổi. Nực cười. Chỉ là rút một thanh kiếm thôi mà, chẳng lẽ sẽ khiến đất rung núi chuyển, gây ra thiên tai sao? Còn nghiêm trọng hơn cả thiên tai. Người muốn bịa ra lý do thì cũng bịa ra cái gì cho nó đáng tin một chút chứ. Lũ giặc Đông Doanh man di thì hiểu cái gì? Thanh Phượng huyết kiếm này gắn liền với đại hạ, đến lúc đó không chỉ thần kiếm bị hủy, mà đại hạ cũng sẽ chìm trong tai ương. Tội lỗi như vậy, các ngươi gánh vác nổi sao? Lời sư phụ nói quả nhiên là thật. Lai lịch của Phượng huyết kiếm này quả thật bất phàm. Câu chuyện này quả thật không tồi. Nhưng cái thứ xàm xí ngươi nói, ta không cần biết. Ta chỉ biết không rút được Phượng huyết kiếm này thì ngươi không phải là đại ti mạnh. Ngươi chỉ là kẻ giả mạo, sẽ bị tru di tan tộc. Vật quan trọng của quốc gia không thể khinh nhờn. Muốn ta rút kiếm, tuyệt đối không thể. Vậy nếu đã như vậy thì ngươi chính là không rút được kiếm. Người đâu? Đem đám loạn thần tặc tử này bắt hết lại. Lần này không chỉ là Ngọc La sát ngươi và Dương Lâm cấu kết với tên này mạo danh đại ti mạnh đơn giản như vậy đâu. Đại ti mạnh là trụ cột của đại hạ, đứng ở đỉnh cao quyền lực. Bọn chúng đưa tên giả mạo này ra là âm mưu soán ngôi, càng là đại nghịch bất đạo. Cả Hình Thiên Ti đều là đồng lõa, đã muốn gán tội thì kiểu gì cũng nói được. Ngươi không có quyền xét xử ta và Hình Thiên Ti. Tên giả mạo nhà ngươi, còn cả lũ rác rưởi tạo ra tên giả mạo này nữa, tại sao ta lại không có quyền xét xử? Có bản lĩnh thì hãy tự chứng minh mình là đại ti mạnh thật sự đi. Giả làm sao thành thật được? Đây chính là cái giá mà các ngươi phải trả. Bắt hết Hình Thiên Ti lại cho ta. Hôm nay vừa đúng lúc đem bọn chúng một lưới tóm gọn. Đại ti mạnh, sai rồi. Ta không phải là đại ti mạnh, ta là đồ giả mạo. Một phế vật đến cả Phượng huyết kiếm cũng không rút ra nổi. Ngươi còn dám gọi là đại ti mạnh sao? Diệp Vô Song, Ngọc La Sát, Dương Lâm, còn có toàn bộ Hình Thiên Ti, ý đồ mạo danh đại ti mạnh, âm mưu soán quyền, đại nghịch bất đạo. Hôm nay Ngự Thiên Ti ta đại diện cho quốc chủ đại hạ sẽ tiến hành xét xử bọn chúng, tất cả lấy mạng không tha. Phương Ti chủ, hãy bắt đầu từ ngươi. Ta với thân phận đại ti mạnh ra lệnh cho ngươi dừng tay. Ngươi không phải đại ti mạnh, Hình Thiên Ti trời định phải diệt vong. Còn ngươi tên chủ mưu, ta sẽ khiến ngươi sống trong đau đớn, chịu hết mọi cực hình. Hình Thiên Ti bảo vệ đại hạ, xét xử chính nghĩa, thay trời hành đạo là trọng khí của quốc gia. Ngươi không có quyền xét xử. Ngươi muốn ta rút kiếm tự chứng? Được. Hôm nay vì Hình Thiên Ti, ta chỉ có thể rút kiếm, nhưng hậu quả này các ngươi gánh không nổi đâu. Nếu ngươi thật sự rút được kiếm
Ngự Thiên Ti ta nguyện lấy mạng để đền chuộc tội mạo phạm đại ti mạnh. Thế nào? Một lời đã định. Ngươi nhìn cho kỹ. Không thể nào. Sao ta có thể rút được Phượng huyết kiếm? Ngươi không phải nói là giả sao? Không đúng, ta phải là giả chứ. Năm đó, sư phụ và đại ti mạnh đại chiến, thân thể bị trọng thương, ta cũng phải bị trọng thương chứ. Liễu Sinh Nhất Lang đúng là cao thủ hàng đầu, nhưng luận thực lực, ta vốn đã hơn hắn. Thêm vào đó, với sự gia trì của Phượng huyết kiếm, hắn căn bản không thể làm ta bị thương. Không ổn rồi. Thần khí quốc gia, một khi bị hủy, đại hạ e rằng sẽ bị liên lụy. Chuyện này là sao? Đồ ngu xuẩn như người ép ta rút kiếm tự chứng. Giờ thì thần kiếm đã vỡ, khiến trời nổi giận, liên lụy đến đại hạ. Nếu sau này bá tánh chịu khổ, ngươi khó mà trốn tránh trách nhiệm. Ngươi vừa mới nói, nếu chứng minh được thân phận đại ti mạnh, Ngự Thiên Ti ngươi nguyện lấy mạng để đền. Giờ thì hủy hoại thần kiếm, tội thêm một bậc. Tính sau đây? Phượng huyết kiếm nhiễm long mạch khí vận, che chở đại hạ trăm năm, bị đồ xúc sinh như ngươi hủy hoại, dù có băm vằm ngươi ra cũng không đủ. Một thanh kiếm gãy, gãy thì gãy thôi, bên ngoài chẳng qua là trời đổi màu, hiện tượng tự nhiên thôi. Chỉ bằng việc này cũng muốn định tội ta. Hơn nữa, ta bảo chứng minh cũng là lo lắng có kẻ mạo danh đại ti mạnh, hoàn toàn là vì mọi người. Thời buổi này, chẳng lẽ chấp pháp công minh cũng có tội? Ngự Thiên Ti ngươi lấy việc công làm việc tư, âm mưu tiêu diệt toàn bộ Hình Thiên Ti. Chấp pháp công minh, đừng làm ô nhục 4 chữ này. Ở trong lãnh thổ đại hạ, bất kỳ cơ quan nào nếu không có sự cho phép của Diệp Vô Song ta thì không thể tồn tại. Ngự Thiên Ti của ngươi ngay từ đầu đã là một sai lầm, vừa không tính là chấp pháp, cũng không có quyền chấp pháp. Đại ti mạnh, ngươi thật sự cho rằng ngươi có thể một tay che trời sao? Đằng sau ta là Trấn Nam Vương, ông ấy là thúc thúc của quốc chủ đại hạ. Ngươi tốt nhất nên nhận tội chịu trói, nếu không nữ nhân này câu kết với ngoại địch, bách hại Hình Thiên Ti, phá hoại trấn quốc thần kiếm, tội không thể dung tha, đã bị ta tại chỗ xử tử. Hôm nay Ngự Thiên Ti sẽ bị giải tán. Tất cả những kẻ có dính líu bách hại Hình Thiên Ti, làm tay sai cho hổ, nếu tự thú tại chỗ, vẫn còn một con đường sống. Nếu còn dám phản kháng, luận tội mà xử. Ai tán thành, ai phản đối? Y Đằng tiểu thư, ta vì nàng có thể vứt bỏ tất cả. Bây giờ ta đã hãm hại muội muội của đại ti mạnh, tuyệt đối không còn đường sống. Huệ tử tiểu thư, xin hãy nhìn vào con trai ta, trung thành tận tâm, nguyện làm chó cho người, xin người hãy cứu nó, cứu nó. Y Đằng Huệ tử, lúc người mang cái con bụng bự đó tới, có nói nàng ta là muội muội của đại ti mạnh đâu. Bây giờ chúng ta tiêu đời rồi, phải làm sao đây? Chúng ta bị người hại mất mạng rồi. Không, các ngươi đừng hoảng. Y Đằng Huệ tử, ta cho ngươi cơ hội cuối cùng, nói ra tung tích của muội muội ta, có thể cho ngươi lên đường không quá đau đớn. Nếu đại ti mạnh lấy mạng ta thì đừng hòng gặp lại muội muội ngươi nữa. Nhưng cũng may, trên đường xuống Hoàng Tuyền có muội muội ngươi là bạn, cũng không cô đơn. Mau thả Y Đằng tiểu thư ra. Đại ti mạnh, ngươi dám lấy mạng ta thì ta sẽ cho muội muội ngươi hương tiêu ngọc vẫn. Xúc sinh Đông Doanh, cút khỏi đại hạ. Người đại hạ đối mặt với ân nhân cứu mạng của mình mà không hề có chút cảm kích nào. Dừng tay, thả muội muội ta ra. Chính kẻ ngu xuẩn như ngươi đã tự tay đem Diệp Hiểu Tuyết, cái thứ tiện chủng này, đưa vào Cao gia chúng ta. Nhưng mà tính ra thì ta nên được xem là muội phu của ngươi nhỉ? Muội muội của ngươi thật sự rất mướt đấy. Lũ xúc sinh các ngươi, ngươi mau quỳ xuống, hèn hạ vô sỉ. Đa tạ đã khen, mau quỳ xuống cho ta. Đường đường là trụ cột đại hạ, nhất nhân chi hạ,
vạn nhân chi thượng, đại ti mạnh, thì đầu gối vẫn phải mềm nhũn ra đấy thôi. Ngươi có tư cách gì làm đại ti mạnh? Ta nói cho ngươi biết, bây giờ ngươi thả muội muội ta ra, ta còn có thể chừa cho ngươi một con đường sống. Ngươi dám uy hiếp ta? Lại đây, cho con tiện nhân này một nhát dao. Dừng tay. Muốn ta dừng tay cũng được. Bây giờ ngươi hãy tự chặt đứt gân chân của mình đi, chặt đứt tứ chi của ngươi, phế bỏ bản thân, rồi sau đó dùng thân thể bò trườn trước mặt ta, thần phục ta. Ta sẽ thả muội muội của ngươi. Thế nào? Điều này không thể nào. Ta là đại ti mạnh, người bảo vệ đại hạ, phụng thiên chấp pháp, vậy thì không còn gì để nói nữa. Súc sinh, ta không có nhiều kiên nhẫn như vậy đâu. Hoặc là ngươi tự phế bỏ bản thân, hoặc là ta sẽ chặt đứt tứ chi của Được. Tỷ tỷ, đừng. Đại ti mạnh, dừng tay. Đây là gian kế của địch nhân. Ta đã nợ muội muội nhiều năm rồi, lại còn hại muội ấy bị kẻ gian hãm hại. Ta chỉ có thể dùng cách này để trả nợ. Nhanh lên đi. Tỷ, xin lỗi. Muội muội. Hiểu Tuyết, Hiểu Tuyết. Tỷ tỷ, tỷ đừng tự trách. Muội không trách tỷ. Tay của tỷ nên nắm lấy thanh kiếm bảo vệ đại hạ, chứ không phải vì muội mà gãy. Đừng mà. Đại ti mạnh, xin hãy nén bi thương. Hiểu Tuyết đã lên đường rồi. Không ổn rồi. Đại ti mạnh đang rút cạn tu vi và sinh mạnh để chữa thương cho Hiểu Tuyết. Tỷ tỷ, muội muội, là tỷ tỷ vô dụng. Bao nhiêu năm qua đã để muội chịu nhiều khổ cực. Từ hôm nay trở đi sẽ không còn ai dám ức hiếp muội nữa. Quả nhiên là đại ti mạnh, còn có thể cải tử hoàn sinh. Vì muội muội của mình mà đã hao hết tất cả tu vi và sinh mạnh. Giờ ngươi yếu ớt vô cùng. Với đám phế vật có mặt ở đây, chẳng ai là đối thủ của ta, cho nên các ngươi vẫn phải xuống mồ. Muội muội đừng lo, có tỷ ở đây. Lũ sâu mọt không thể làm nên sóng gió, lấy mạng ngươi thì quá dư sức. Lũ súc vật các ngươi hại gia đình ta, gây loạn đại hạ. Hôm nay nợ nước thù nhà, thù mới hận cũ. Ta sẽ bắt các ngươi trả giá bằng máu, thanh toán sòng phẳng. Liễu Sinh kiếm thánh, nay hắn không chỉ thương thế đã khỏi, mà thực lực dường như còn tiến thêm một bước. Trước đây đại ti mạnh phải nhờ Phượng huyết kiếm mới chiến thắng được cao thủ số 1 đông doanh. Nay đại ti mạnh thân thể suy nhược, tu vi giảm sút, Phượng huyết kiếm đã vỡ, làm sao có thể chống đỡ được. Tiện nhân, chán sống rồi. Ngươi muốn đồ đệ của ngươi sao? Trả lại cho ngươi. Nhà ngươi dám. Diệp Vô Song, 5 năm trước ta không thể lấy mạng được ngươi. Lần này ngươi tuyệt đối sẽ không còn cơ hội nữa. Liễu Sinh kiếm thánh, vô địch thiên hạ. Ta nói ngươi tiện nhân này, hôm nay đừng hòng được sống. Sư phụ ta tới rồi. Đại ti mạnh ngươi dù có oai phong, hôm nay cũng chỉ đến thế mà thôi. Tuy nhiên chúng ta xưa nay nhân từ, có thể cho đám người Kình Thiên Ti của các ngươi một cơ hội. Tất cả các ngươi quỳ xuống trước mặt chúng ta, thần phục chúng ta, gia nhập Hắc Sơn xã chúng ta. Chúng ta còn có thể tha cho ngươi một mạng, để cho các ngươi được ăn sung mặc sướng, một đời vô lo. Người của Hình Thiên Ti ta thà đứng mà tử, quyết không quỳ mà sống. Đúng, thà đứng mà tử, không thể quỳ mà sống. Các ngươi đã nôn nóng muốn lên đường thì đừng trách chúng ta vô tình. Kính xin sư phụ ra tay, lấy mạng toàn bộ bọn chúng. Diệp Vô Song, năm đó ta thua ngươi, đó là bởi vì ngươi cầm Phượng huyết kiếm, còn ta chỉ cầm một thanh binh khí bình thường. Bây giờ ta cũng mang đến Trấn Quốc thần kiếm của đông doanh chúng ta, Thiên Tùng Vân Nha. Còn Phượng huyết kiếm của ngươi đã là một đống rác trên mặt đất. Lần này ta nhất định phải tự tay chém xuống đầu lâu của ngươi và tuyên cáo thiên hạ, các ngươi căn bản không phải đối thủ của chúng ta.
Vô lý hết sức. Lũ chuột nhét giặc đông doanh quá đáng lắm rồi. Muốn động vào đại tim mạnh thì hãy bước qua xác của chúng ta. Cũng được, ta sẽ lấy mạng vài người trước để khởi động. Sau đó sẽ lấy mạng chó của Diệp Vô Song ngươi. Lui lại, các ngươi không phải đối thủ của hắn. Tỷ tỷ, bây giờ tỷ cũng không phải đối thủ của hắn. Trận chiến này không chỉ vì tỷ, mà còn vì cả đại hạ. Dù có bỏ mạng, tỷ cũng không thể để lũ súc sinh đông doanh này sỉ nhục đại hạ ta, xâm chiếm đại hạ ta. Thành thật mà nói, Diệp Vô Song, ta rất kính phục ngươi. Ngươi là nữ trung hào kiệt, xứng đáng là người đứng đầu đại hạ. Nhưng tiếc thay, ngươi đầu thai nhầm chỗ rồi. Nói nhảm ít thôi. Yên tâm, ta sẽ không một đao kết liễu ngươi. Ta muốn thưởng thức tiếng la hét thảm thiết của ngươi, rồi từ từ cắt thịt ngươi, để máu ngươi chảy từ từ. Tên Liễu Sinh Nhất Lang này căn bản không hề nghiêm túc khi đối quyết với Đại Tim Mạnh. Hắn đang đùa giỡn với Đại Tim Mạnh. Mỗi đao của hắn đều có thể lấy mạng Đại Tim Mạnh, nhưng mỗi lần đều chỉ làm Đại Tim Mạnh bị thương. Không chỉ là đùa giỡn, mà đúng là hành hạ. Tỷ tỷ đừng mà. Tỷ tỷ đừng đánh nữa, chúng ta về nhà thôi. Trận chiến này, nếu tỷ thua, không chỉ chúng ta không có nhà để về, hàng ngàn hàng vạn người đại hạ cũng sẽ mất nhà cửa. Là người đại hạ, chúng ta có thể đổ máu, có thể hy sinh, nhưng tuyệt đối không được nhận thua, càng không được khuất phục. Đừng đánh nữa chị ơi. Là người đại hạ, chị phải vì đại hạ đổ giọt máu cuối cùng. Không, Đại Tim Mạnh, ngươi đã đổ máu quá nhiều rồi, không thể lúc nào cũng để ngươi xông pha lên trước. Bây giờ đến lượt chúng ta đổ máu. Đúng vậy, ta thật sự rất cảm động. Được, các ngươi cùng nhau đổ máu đi. Ta muốn xem thử các ngươi có bao nhiêu máu mà đổ. Đừng. Kiếm pháp của Liễu Sinh Kiếm Thánh quả nhiên cao siêu, nhưng mỗi lần đều không lấy mạng người. Chẳng thú vị gì cả. Dương thiếu gia không biết rồi, Liễu Sinh Kiếm Thánh đang đùa giỡn với đám rác rưởi này thôi. Những người này bỏ mạng rồi thì còn gì là thú vị nữa. Nói đúng, lấy mạng người không bằng giày vò tinh thần, để cho tất cả bọn chúng đều lên đường. Người mất đèn tắt, tự nhiên sẽ không sợ đau khổ. Nhưng nếu để cho chúng sống, chịu hết thống khổ, chịu đựng cô độc, như vậy mới thú vị. Liễu Sinh Nhất Lang, ngươi dừng tay cho ta. Dừng tay. Những người này đều là bia sống thượng hạng, rất tốt để mài kiếm. Tại sao ta phải dừng tay? Ta muốn cho các ngươi chảy hết máu, rồi sau đó lấy mạng chó của ngươi. Ta muốn cho ngươi chịu đựng tra tấn cả thể xác lẫn tinh thần, rồi quỳ xuống cầu xin ta tiễn ngươi lên đường. Súc sinh, các ngươi đều là súc sinh. Kiếm Thánh, đừng chỉ chăm chăm vào những người này, còn có cô ta nữa chứ. Nhất Lang tiên sinh, cô ta là muội muội của Diệp Vô Song. Ngươi muốn hành hạ Diệp Vô Song, hành hạ muội muội của cô ta, trực tiếp hành hạ muội muội của cô ta. Sư phụ, bà ấy nói đúng. Diệp Hiểu Tuyết này là bảo bối của Diệp Vô Song. Cô ta vì muội muội này có thể hao hết tu vi và sinh mạng của mình. Chỉ cần trước mặt cô ta đem Diệp Hiểu Tuyết phanh thây, nhất định có thể khiến Diệp Vô Song đau lòng mà lên đường. Súc sinh, ngươi có gì thì nhắm vào ta. Muội muội ta là người thường, cô ta ngàn vạn lần không nên đầu thai làm muội muội của ngươi. Tuy ta là người thường, nhưng ta không sợ các ngươi. Tỷ tỷ, tỷ đã bảo vệ muội bấy lâu nay, lần này đến lượt muội bảo vệ tỷ. Không sợ sao? Muội muội, tỷ tỷ, muội không đau. Không đau. Ngươi có ác hơn, tàn nhẫn hơn, có mạnh hơn nữa, ta cũng không sợ ngươi. Đường Đường Đông Doanh Kiếm Thánh, thiên hạ đệ nhất cao thủ. Muội muội ta là một người bình thường, trong hàng vạn người đại hạ, ngay cả nàng cũng không sợ ngươi. Thật sự cho rằng các ngươi có thể trà đạp chúng ta sao? Một người không phục, ta liền lấy mạng một người. Hai người không phục,
ta liền lấy mạng một đôi. Vạn người không phục, ta liền chém hết cả vạn. Vậy thì bắt đầu từ nàng ta vậy. Đại hạ ta bao la rộng lớn, có vô số bậc nhân nghĩa trí sĩ, dùng máu tươi bảo vệ, dùng xương sống chống đỡ, thì thần kiếm không gãy. Phượng huyết kiếm nhiễm máu tươi của mọi người, vậy mà trọng sinh. Thần khí hiển linh, Phượng huyết kiếm cảm nhận được. Huyết nhiệt bất khuất của người đại hạ ta cũng cảm nhận được tinh thần kháng cự của đại ti mạnh, cho nên mới có thể kỳ tích trọng sinh. Kỳ tích cái rắm. Phượng huyết kiếm trọng sinh thì đã sao, vẫn không thoát khỏi vận mạnh bị Thiên Tùng Vân Nha của ta chém đứt. Đúng vậy, dù ngươi có dãy dụa thế nào cũng vô dụng. Sư phụ ta bây giờ là sinh lực dồi dào, còn ngươi lại chỉ như ngọn nến tàn trong gió. Vậy sao? Vậy thử chiêu này của ta xem. Tỷ tỷ, không. Cho dù Phượng huyết kiếm được trọng sinh thì đã sao? Các ngươi vẫn định sẵn thất bại. Sư phụ, chuyện này vừa rồi chiêu đó rõ ràng là độc môn tuyệt kỹ của Diệp Thiên Kiêu. Ngươi là ai? Ngươi và hắn là quan hệ gì?